기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 사랑과 은혜가 풍성하신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con. 저희를 창조해 주시고 구원해 주셔서 하나님 자녀 삼아 주심에 너무나 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa rất nhiều vì Ngài đã sáng tạo ra chúng con, đã cứu rỗi chúng con và đã nhận chúng con làm con cái của Ngài. 이 마지막 때에 저희가 마음을 지키며 주님 뜻을 위해 더욱 힘껏 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để khi sống trong thời kỳ cuối cùng này, chúng con có thể giữ vững tấm lòng của mình và có thể sống một cái đời sống theo đúng như ý muốn của Chúa. 이스라엘과 이란의 전쟁을 통해서 마지막 때가 더 가까이 왔음을 실감하게 되었습니다. Chúa ơi, bây giờ chúng con đang cảm nhận thực được rằng ngày tận thế đang đến rất gần thông qua cái cuộc chiến giữa Israel đã tấn công Iran. 이 마지막 때에 제가 마음을 이 세상에 두지 않고 오직 다시 오실 주님을 바라보며 생활할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để khi sống ở trong cái thời kỳ như thế này thì chúng con không đặt để lòng của chúng con vào thế gian này mà chúng con có thể sống gắng hết sức mình vì công việc của Chúa và vì Chúa. 복음을 위해 수고하는 우리 형제자매님들 주께서 용기와 또 지혜를 더해 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng ban cho những anh chị em đang truyền giao tin lành của Chúa có được cái sự khôn ngoan và dũng cảm. 아무쪼록 저희를 통해서 더 많은 영혼들이 구원받을 수 있도록 저희 모두를 사용하여 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài sử dụng tất cả chúng con để tất cả chúng con đều nhận được sự sử dụng quý giá từ Chúa. 저희 모두가 먼저 주의 나라와 주의 의를 구할 때에 이 모든 것들을 더해 주신다라는 그 믿음이 더 굳건해질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng lập vững mạnh cái đức tin của chúng con hơn nữa trong cái việc là tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài thì Ngài sẽ ban cho chúng con mọi điều ấy nữa. 염려를 맡기라라는 그 말씀에도 제가 더욱 순종할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ chúng con để chúng con cũng có thể vâng phục theo đúng như lời Kinh Thánh Chúa đã phán dạy rằng chớ lo sợ. 오늘 일정도 주께서 함께해 주셔서 모두에게 유익한 귀한 시간이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng ở đây cùng với chúng con vào thì giờ này để thông qua thì giờ chia sẻ lời của Chúa thì sẽ trở thành thì giờ có ích cho tất cả từng người chúng con. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 히브리서 11장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Tân Ước ạ, sách Hebrew đoạn 11 ạ. 히브리서 11장 Sách Hebrew đoạn 11 ạ. 오늘 본문은 24절부터 26절까지입니다. Câu Kinh Thánh gốc ngày hôm nay là ở trong đoạn 11 từ câu 24 đến câu 26 ạ. 오늘 말씀 제목이요. 여기 두 번 등장을 합니다. Và cái đề mục của bài giảng ngày hôm nay thì xuất hiện 2 lần ở trong 3 cái câu Kinh Thánh này ạ. 그 제목이 무엇일까 추측을 한번 해보시면서 같이 읽겠습니다. Thế là chúng ta vừa đọc và vừa đoán xem là cái đề mục đấy là gì nhé. 믿음으로 모세는 장성하여 바로의 공주의 아들이라 칭함을 거절하고 Bởi đức tin Môi-se lúc đã khôn lớn từ bỏ danh hiệu mình là con trai của công chúa Pharaon. 25절 26절 같이 읽습니다. Câu 25, câu 26 chúng ta cùng đọc nhé. 도리어 하나님의 백성과 함께 고난받기를 잠시 죄악의 낙을 누리는 것보다 더 좋아하고 그리스도를 위하여 받는 능욕을 애굽의 모든 보화보다 더 큰 재물로 여겼으니 이는 상주심을 바라봄이라. 찾으셨습니까? Mọi người đã tìm ra được cái câu chủ đề của bài giảng ngày hôm nay chưa ạ? 무엇일까요? Là gì ạ? 두 번 등장했습니다. Cái từ này nó được lặp lại ở trong 2 câu này 2 lần ạ. 더입니다. 더. Từ hơn nhé, hơn. 오늘 말씀 주제는요. 더입니다. Chủ đề bài giảng ngày hôm nay là hơn ạ. 24절에 Ở trong câu 24 ạ. 믿음으로 모세는 장성하여 바로의 공주의 아들이라 칭함을 거절하고 Bởi đức tin Môi-se lúc đã khôn lớn từ bỏ danh hiệu mình là con trai của công chúa Pharaon ạ. 하나님의 도우심으로 모세는요. 바로의 공주의 아들이라는 특별한 기회를 얻었습니다. Nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà Môi-se cũng đã đón nhận được một cái cơ hội đặc biệt là được trở thành con trai của công chúa Pharaon ạ. 바로는 개인의 이름이 아닙니다. Pharaon không phải là tên riêng của một cá nhân nào ạ. 이집트 왕의
칭호를 바로라고 합니다. Mà cái biệt danh dành cho các vị vua của Ai Cập được đặt là Pharaoh ạ. 당시 이집트는요, 이 문명이 고도로 발달한 국가였어요. Vào cái thời đại lúc bấy giờ thì Ai Cập là một cái quốc gia đã phát triển về cái văn minh cao độ ạ. 4대 문명의 발상지하면 처음에 메소포타미아 문명, 그 다음에 이집트 문명입니다. Nền văn minh nhân loại đầu tiên đó là nền văn minh Lưỡng Hà, rồi tiếp theo thứ hai đó chính là nền văn minh Ai Cập, đúng không ạ? 문명이라고 하는 것은 사람들의 노력을 통해서 고도로 발달한 사회, 문화를 말하는 겁니다. Văn minh ở đây là gì? Văn minh là nói về cái xã hội cũng như là cái văn hóa mà đã phát triển một cách cao độ thông qua cái sự cố gắng nỗ lực của con người đấy. 그런데 모세가요, 그 바로의 공주의 아들이었습니다. Tuy nhiên lúc bấy giờ thì Môi-se là con trai của công chúa Pharaoh ạ. 그 당시 왕은 절대 권력이었습니다. Và thời đại lúc bấy giờ thì vua nắm quyền lực tuyệt đối ạ. 솔로몬이 전도서에서 그렇게 이야기를 했어요. Và Salomon thì đã nói cái lời như thế này ở trong sách Truyền Đạo ạ. 무엇이든지 내 눈이 원하는 것을 내가 금하지 아니하며 무엇이든지 내 마음이 즐거워하는 것을 내가 막지 아니하였으니. Ta không từ chối điều mắt mình thèm muốn, cũng chẳng ngăn lại điều lòng mình ưa thích. 왕은 다 할 수 있어요. Tức là đã là vua rồi thì có thể làm được tất cả mọi việc ạ. 그러니까 왕을 막을 수 있는 존재는 바로 나 자신밖에 없습니다. Và cái chủ thể có thể ngăn chặn được vua thì chỉ có mỗi mình bản thân vua thôi ạ. 그러니까 솔로몬은 눈에 원하는 것, 내 마음에 즐거워하는 것 다 할 수 있었어요. Thế nên là Salomon. 네. Thế nên vua Salomon thì có thể làm được hết tất cả những cái điều mà mắt mình thèm muốn và lòng mình ưa thích ạ. 그러니까 모세가요, 그 왕이라고 하는 절대 권력을 얻을 수 있는 기회를 받았던 겁니다. Môi-se đã có được một cái cơ hội có thể nhận được mọi cái quyền lực để của vua rồi ạ. 그런데 모세가 장성하여 바로의 공주의 아들이라 칭함을 거절했어요. Nhưng mà lúc đã khôn lớn thì Môi-se từ bỏ danh hiệu mình là con trai của công chúa Pharaoh ạ. 자, 여기서 장성하여가 몇 살 때입니까? Đã khôn lớn ở đây thì là khoảng bao nhiêu tuổi ạ? 네? Bao nhiêu ạ? 네, 40세입니다. 40 tuổi đấy ạ. 네, 40세예요. 40 tuổi ạ. 40세를 한국말로는 불옥이라고 합니다. 불옥. Ở bên Hàn Quốc thì người ta gọi độ tuổi 40 tuổi là cái tuổi mà không bị mê hoặc ạ. 쉽게 미혹되거나 현혹되지 않는다라는 거예요. Tức là không dễ dàng bị cám dỗ hay là bị quáng mắt đấy ạ. 베트남 말로도 찾아보니까요, 톰도 스더이라고 하더라고요. Thế tìm ở tiếng Việt xem có cái câu nào nó tương tự không thì có cái câu là thông tỏ sự đời ạ. 톰도라고 하는 것은 잘 이해하다, 잘 알다라는 뜻이고요. Thông tỏ ở đây có nghĩa là thấu hiểu và đã hiểu rất rõ rồi, đúng không ạ? 스더이라고 하는 것은 인생사입니다. Sự đời đây chính là mọi việc diễn ra trong cuộc đời ạ. 그러니까 40 정도 되면 인생사, 상황 돌아가는 거 보고 어느 정도 알 수 있다라는 거예요. Lời này có ý nghĩa là gì ạ? Khi mà đã đến 40 tuổi rồi thì chỉ cần nhìn vào một cái sự việc nào đó diễn ra thôi là có thể biết được và thấu hiểu được rồi. 그러니까 어떻게 하면 내게 유리하고 어떻게 하면 내게 손해가 되는지 분별할 수 있는 나이라는 겁니다. Là cái độ tuổi mà có thể phân biệt được là mình làm như thế nào thì sẽ có lợi cho mình và mình làm như thế nào thì mình sẽ bị thiệt hại ạ. 자, 그래도 놀랍게도 모세는요, 그 40세가 되었을 때에 바로의 공주의 아들이라 칭함을 거절했습니다. Tuy nhiên một điều đáng kinh ngạc ở đây đó là khi mà Môi-se được 40 tuổi thì Môi-se đã từ bỏ danh hiệu mình là con trai của công chúa Pharaoh ạ. 어떻게요? Như thế nào ạ? 모세는 왕궁에 있었습니다. Môi-se thì ở trong hoàng cung ạ. 모세는 모든 걸 누리고 있었습니다. Và lúc bấy giờ thì Môi-se đang hưởng thụ được tất cả mọi sự ạ. 근데 mọi 당시 thứ 그 ạ. 이집트에서 살고 있던 이스라엘 백성들은 노예였어요. Nhưng mà lúc đó thì những người dân Israel sống ở Ai Cập lại là nô lệ ạ. 이스라엘 사람들은 아무것도 누리지 못하고 있었습니다. Và lúc bấy giờ thì người Israel đang không hưởng thụ được bất cứ một điều gì ạ. 근데 모세는 자기가 이스라엘 사람이라는 걸 알았거든요. Nhưng mà Môi-se thì biết mình là người Israel ạ. 근데 그때에 밖에 나가서 힘들게 일하고 있는 이스라엘 사람들을 봤어요. Và lúc bấy giờ khi mà đi ra bên ngoài thì Môi-se đã thấy được cái cảnh tượng là những người dân Israel họ đang làm việc rất là lao nhọc khổ cực ạ. 그리고 이집트 사람이 이스라엘 사람들을 때리는 것도 봤습니다. Rồi cũng đã thấy được cái cảnh người Ai Cập đánh người Israel ạ. 그냥 넘어갈 수도 있었을 텐데 Môi-se có thể bỏ qua điều đó cũng được ạ. 모세는 그 이스라엘 사람을 괴롭히는 이집트 사람을 때려 죽였습니다. Nhưng mà Môi-se đã giết chết cái người Ai Cập đã bắt nạt người Israel kia. 모세가요, 얼떨결에 그렇게 한 게 아니에요. Không phải là bởi vì Môi-se bối rối nên Môi-se đã bởi vì Môi-se tức giận nên Môi-se đã làm như thế vậy đâu ạ. 스데반 집사님께서 설명을 해주셨습니다. Và chấp sự Ê-tiên thì đã giải thích như thế này ạ. 모세는 40이 되었을 때 자기 동족 이스라엘을 돌아볼 생각이 났던 거예요. Lúc được 40 tuổi, Môi-se nảy sinh ý định đi thăm các anh em mình là con cái Israel. 그리고
그들을 구원해 주길 원했습니다. đã nhớ và mong muốn cứu rỗi họ. 그러니까 모세는요, 바로의 공주의 아들로서 편안하게 여생을 살 수도 있었지만요. Mặc dù Môi-se cũng có thể sống một cái cuộc đời thảnh thơi, tốt đẹp thoải mái với cái danh hiệu là con trai của công chúa Pharaoh ở trong hoàng cung. 도리어 하나님의 백성들과 함께 고난을 받으면서 그들을 하나님께로 인도하기를 원했습니다. Nhưng mà Môi-se thì không như vậy. Môi-se đã mong muốn được chịu khổ cùng với cả dân tộc của mình và muốn dẫn dắt họ trở về với Đức Chúa Trời ạ. 그 비결이 Và bí 무엇이었을까? quyết của họ là gì ạ? 믿음입니다. Đó là đức tin ạ. 모세는 믿음이 있었습니다. Môi-se đã có đức tin ạ. 하나님이 살아계시다라는 믿음이 있었습니다. Môi-se đã có đức tin là Đức Chúa Trời hằng sống ạ. 이 세상이 끝이 아니라 내세가 있다라는 믿음이 있었습니다. Môi-se cũng có cái đức tin là không phải đời này là tất cả mà có cả đời sau ạ. 모세는 믿음이 있었기 때문에 믿음의 선택을 할 수 있었던 거예요. Bởi vì Môi-se có đức tin nên Môi-se mới có thể đưa ra cái sự lựa chọn của đức tin ạ. 그 선택이 행함으로 나타났습니다. Và cái sự chọn lựa đó đã được bày tỏ bằng hành động ạ. 그러니까 믿음의 행함으로 나타난 거예요. Đức tin được bày tỏ bằng hành động đúng không ạ? 행함이 없는 믿음은 죽은 것이니라. Đức tin không có hành động thì chết ạ. 자, 잘 들어보세요. Mọi người nghe kỹ nha. 여기 25절 보겠습니다. Câu 25 ạ. 도리어 하나님의 백성과 함께 고난받기를 잠시 죄악의 낙을 누리는 것보다 더 좋아하고 Thà cùng con dân Đức Chúa Trời chịu hà hiếp hơn là hưởng thụ lạc thú chóng qua của tội lỗi ạ. 모세가 죄악의 낙을 누리는 것을 좋아했다라는 거예요, 안 좋아했다라는 거예요? Ở trong cái câu này thì có ý nghĩa là Môi-se thích cái lạc thú của tội lỗi hay không ạ? 모세가 죄악의 즐거움을 알았다는 겁니까? 몰랐다는 겁니까? Môi-se đã biết được cái thú vui của tội lỗi hay không ạ? 알았어요. Môi-se đã biết đúng không ạ? 26절에도 Ở trong câu 26 nữa. 그리스도를 위하여 받는 능욕을 애굽의 모든 보화보다 더 큰 재물로 여겼으니 Ông coi sự sỉ nhục về Đấng Christ là quý hơn châu báu Ai Cập vì ông trông mong sự ban thưởng. 이 모세가요, 애굽의 모든 보화가 정말 큰 것이다라는 걸 알았어요. 귀한 Môi-se 것이란 걸. cũng đã biết được rằng tất cả mọi châu báu của Ai Cập là những cái thứ to lớn và là những cái thứ quý giá. 그럼에도 불구하고 모세가 바로의 공주의 아들이라 칭함을 거절한 것은요. Mặc dù như vậy, cái lý do mà Môi-se đã từ chối cái danh hiệu làm con trai của công chúa Pharaoh là gì ạ? 믿음이 있었기 Đó 때문이에요. là bởi vì Môi-se đã có đức tin ạ. 하나님을 크게 여겼기 때문이에요. Đó là bởi vì Môi-se đã coi Đức Chúa Trời là lớn hơn ạ. 하나님이 주실 그 상급을요, 애굽의 모든 보화보다 더 크게 여겼기 때문이에요. Và bởi vì Môi-se coi cái sự ban thưởng mà Đức Chúa Trời sẽ ban cho mình là lớn hơn rất nhiều so với châu báu của Ai Cập ạ. 모세는 생각만 한 게 아닙니다. Môi-se không chỉ nghĩ như thế đâu ạ. 모세는 결심만 한 것도 아닙니다. Và không phải là Môi-se chỉ có quyết tâm không đâu ạ. 믿음의 선택을 했고 그 믿음의 선택이 삶으로 나타났어요. Môi-se đã đưa ra cái sự lựa chọn của đức tin và đã bày tỏ cái đức tin đó bằng chính cái đời sống của mình ạ. 영혼 없는 몸이 죽은 것 같이 행함이 없는 믿음은 죽은 것이니라. Xác không có hồn thì chết, đức tin không có hành động cũng như vậy ạ. 성경을 통해서 우리가 모세를 배워보면 알 수 있는 겁니다. Thông qua sách Kinh Thánh khi chúng ta học về Môi-se thì chúng ta có thể biết được điều này ạ. 모세에게 진짜 믿음이 있었구나. Hóa ra là Môi-se thực sự có đức tin ạ. 모세는 궁궐에서 죄악의 낙을 누리는 것보다 하나님의 백성과 고난받기를 정말 더 좋아했구나. Thực sự là Môi-se đã thích cái việc chịu lao nhọc khổ cực cùng với con dân của Đức Chúa Trời hơn là cái việc hưởng thụ lạc thú chóng qua của tội lỗi ở trong hoàng cung ạ. 그 삶으로 나타나는 모습을 통해서 모세에게 믿음이 있다라는 걸 알 수 있는 거예요. Tức là thông qua cái hình ảnh của đức tin đã được bày tỏ ở trong cuộc sống của Môi-se như thế vậy thì chúng ta có thể biết được rằng Môi-se thực sự là một người có đức tin ạ. 자, 무엇을 선택할 때에는요, 그 사람의 가치관이 반영이 됩니다. Khi mà mình đưa ra cái sự lựa chọn gì đó thì sẽ phản ánh lại cái giá trị của người đó, 가치관. giá trị quan của người đó. 그러죠? Đúng không ạ? 오늘 여기 교회 오셨습니다, 우리 형제자매님들. Ngày hôm nay thì các anh chị em chúng ta đã đến hội thánh ạ. 여기 교제 참석하기로 결정하셨기 때문에 선택하셨기 때문에 오셨습니다. Bởi vì mọi người đã chọn lựa và quyết định đến tham gia nhóm họp rồi nên mọi người mới đến đây ạ. 물론 오늘 중요한 일이 있는 분들이 있을 수도 있어요. Tuy nhiên thì ngày hôm nay cũng có những người mà có cái việc quan trọng ạ. 물론 오늘 몸이 안 좋으신 분들이 있을 수도 Tuy 있어요. nhiên thì ngày hôm nay cũng có những người mà cơ thể không được khỏe mạnh ạ. 물론 오늘까지 처리해야 되는 일이 있으실 수도 있어요. Hiển nhiên là cũng có những cái việc mà đến ngày hôm nay mình phải giải quyết ạ. 그럼에도 불구하고 오늘 여기 오셨습니다. Nhưng mà mặc dù như vậy vẫn bất chấp những điều đó mọi người ngày hôm nay vẫn đã đến đây ạ. 왜 그런 선택을 하셨습니까? Tại sao mọi người đã chọn lựa điều đó ạ?
주력이 모이는 것이 더 중요하다고 믿고 있기 때문입니다. Đó là bởi vì chúng ta tin và coi trọng là cái việc nhóm vào ngày Chủ nhật đến đây để nhóm học như này là quan trọng hơn ạ. 말씀을 배우고 교제를 하는 것이 더 중요하다라는 걸 알기 때문입니다. Đó là bởi vì chúng ta biết được rằng cái việc mà tham gia nhóm học lắng nghe lời của Chúa và thông công là quan trọng hơn ạ. 자, 믿음이라는 것은 반드시 행함으로 나타나게 되어 있습니다. Đức tin thì nhất định phải được bày tỏ bằng hành động ạ. 무엇을 더 중요하게 여기는지, 덜 중요하게 여기는지 삶으로 나타나게 되어 있습니다. Mình coi trọng cái điều gì hơn và mình ít coi trọng cái điều gì hơn thì những cái điều đó nó sẽ được bày tỏ bằng cái đời sống của chúng ta. 왜 이걸 말씀드리냐면요. Tại sao thầy chia sẻ cái điều này ạ? 믿음이 없으면 하나님을 기쁘시게 해드릴 수가 없습니다. Bởi vì nếu như không có đức tin thì không thể làm hài lòng Đức Chúa Trời được ạ. 여기 히브리서 11장 Sách Hebrew đoạn 11 6절입니다. câu 6 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 믿음이 Không có đức 없이는 tin thì 기쁘시게 không thể nào 못하나니 làm hài lòng Đức 하나님께 Chúa Trời. 나아가는 자는 Vì Đức Chúa 반드시 Trời, 그가 vì 계신 người nào 것과 đến gần Đức Chúa 또한 Trời 그가 phải 자기를 tin rằng 찾는 Ngài thực 자들에게 hữu và 상 Ngài là 주시는 đấng ban 이심을 thưởng 믿어야 cho những ai tìm 할지니라. kiếm Ngài. 믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니 Không có đức tin thì không thể nào làm hài lòng Đức Chúa Trời ạ. 이 믿음이라는 것은요 하나님의 존재, 하나님의 속성을 믿는 거예요. Đức tin là gì ạ? Đức tin là tin vào sự tồn tại và thuộc tính của Đức Chúa Trời ạ. 믿음이 있다라는 걸 어떻게 증명할 수 있겠습니까? Nhưng mà làm thế nào để mình chứng minh được rằng mình có đức tin ạ? 말이 아니잖아요. Chứng minh không phải là bằng lời nói đúng không ạ? 결심이 아니잖아요. Mà cũng không phải là bằng sự quyết tâm ạ. 계획이 아니지 Và cũng 않습니까? không phải là bằng cái kế hoạch ạ. 행함이 없는 믿음은 죽은 것이니라. Đức tin không có hành động là đức tin chết ạ. 그러니까 하나님의 존재와 속성을 믿는 그 믿음이 선택을 통해서 행함으로 나타나는 거예요. Đức tin tin vào sự tồn tại và thuộc tính của Đức Chúa Trời được bày tỏ bằng hành động thông qua sự lựa chọn ạ. 그걸 하나님이 기뻐하시는 거예요. Và cái điều đó sẽ làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 뿐만 아니라 하나님께서는 그 믿음으로 행하는 일에 복을 주십니다. Và không những thế, Đức Chúa Trời sẽ ban phước cho những cái việc mà chúng ta làm bằng đức tin ạ. 그 뒤에 야고보서 1장입니다. Chúng ta mở sách đằng sau sách Gia Cơ đoạn 1 ạ. 25절. Câu 25 ạ. 뒤에 보시면요. 이 사람이 그 행하는 일에 복을 받으리라. Phía cuối câu 25 có nói là nhưng thực hành luật đó thì sẽ được phước trong công việc mình ạ. 예, 믿음으로 행하는 일에 복을 받아요. Tức là những cái việc gì mình thực hành bằng đức tin thì mình sẽ nhận được phước ạ. 모세는요. 자기가 원했던 대로 하나님께 귀하게 쓰임 받았습니다. 40년 동안. Môi-se đã được Đức Chúa Trời sử dụng trong vòng 40 năm theo đúng như điều ông ao ước ạ. 모세는 바라던 대로 이스라엘 백성들을 이집트에서 탈출을 시키는데요. 하나님께 쓰임 받았습니다. Và Môi-se đã nhận được sự sử dụng của Đức Chúa Trời theo đúng như cái ao ước của ông về cái việc mong muốn giải cứu dân chúng Israel ra khỏi Ai Cập ạ. 우리가 무엇을 더 중요하게 여기고 있는가? Liệu rằng mình đang coi cái điều gì là quan trọng hơn ạ? 거기서 우리 믿음을 알 수 있는 거예요. Thì tại đó chúng ta sẽ có thể biết được đức tin của mình là như thế nào ạ? 자, 마태복음 6장입니다. Chúng ta mở sách Ma-thi-ơ đoạn 6 ạ. (24절) Đoạn 6 câu 24 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 한 Không ai 사람이 có thể 두 làm 주인을 tôi hai 섬기지 chủ, 못할 vì sẽ ghét chủ 것이니 này 혹 mà yêu 이를 chủ kia, 미워하며 hoặc 저를 trọng chủ này mà 사랑하거나 khinh chủ 혹 kia. 이를 Các 주기 con 여기며 không 저를 thể 경히 vừa phục vụ 여김이라 Đức Chúa Trời, 너희가 lại vừa 하나님과 phục vụ 재물을 tiền tài nữa. 겸하여 섬기지 못하느니라 n너희가 하나님과 재물을 겸하여 섬기지 못하느니라. Không ai có thể làm tôi hai chủ. Các con không thể vừa phục vụ Đức Chúa Trời lại vừa phục vụ tiền tài nữa. 그러니까 우리는요 하나님을 더 중히 여기고 있든지 아니면 하나님보다 재물을 더 중요하게 여기고 있는 거예요. Thế là chỉ là một trong hai điều thôi. Một là chúng ta coi trọng Đức Chúa Trời hơn, hai là chúng ta coi trọng tiền tài hơn là Đức Chúa Trời ạ. 그게 내 선택과 삶을 통해서 나타나는 겁니다. Và cái điều đó nó sẽ được bày tỏ thông qua cái sự chọn lựa ở trong đời sống của chúng ta. 우리 같이 생각을 해보겠습니다. Chúng ta hãy nghĩ mà xem ạ. 나에게 고정적으로 들어오는 한 달 수입이 있습니다. Ví dụ có một cái số tiền thu nhập mà cố định hàng tháng mình nhận được ạ. 그중에 몇 퍼센트가
하나님의 복음과 하나님의 교회를 위해 쓰여지고 있습니까? Hiện tại thì mình đang sử dụng bao nhiêu phần trăm cái số thu nhập đó vào trong công việc của Chúa và trong công việc truyền giáo tin lành ạ? 예, 그게 내 믿음의 정도를 드러낸다는 거예요. Và cái điều đó nó sẽ bày tỏ ra cái mức độ đức tin của mình là đang ở đâu đấy ạ. 믿음이 없으면요, 재물을 절대 드릴 수가 없습니다, 하나님께. Không có đức tin thì tuyệt đối sẽ không thể nào mà dâng tiền tài của mình lên cho Đức Chúa Trời được ạ. 자, 우리가 이렇게 가정을 해볼게요. Và chúng ta sẽ thử giả định như thế này. 우리 각자가 식당 사장입니다. Từng người chúng ta đều là chủ nhà hàng ạ. 하루 매출이 1,000만 동이에요. Doanh thu một ngày ạ? 네. Là bao nhiêu ạ? 1,000만 동. Là 10 triệu đồng ạ. 괜찮습니까? 1,000만 동? Doanh thu một ngày là 10 triệu thì có ổn không ạ? 아, 적어요? Ít hả? 식당인데? Nhà hàng ạ. 2,000만 동이라고 Vậy 하겠습니다. thì khoảng 20 triệu nhá. Doanh thu một ngày là 20 triệu ạ. 자, 여러분이 하루 매출이 2,000만 동인 식당의 사장님이셔요. Ví dụ đây giả sử thôi là từng anh chị em chúng ta là chủ một quán ăn, doanh thu một ngày kiếm được 20 triệu ạ. 주일에 식당 운영해야 됩니까? 안 해야 됩니까? Vậy thì ngày chủ nhật là chúng ta có nên mở quán ăn hay không ạ? 예, 가정이기 때문에 우리가 쉽게 대답할 수 있습니다. 주일에는 일하면 안 되죠. Bởi vì là giả sử, giả định thôi, thế nên chúng ta có thể dễ dàng trả lời là chủ nhật không cần mở cũng được, đóng cửa cũng được ạ. 근데 실제로 그 입장이 되면요, Nhưng mà trên thực tế nếu như mình đứng ở cái lập trường thực sự như vậy ạ, 고민할 수도 있습니다. thì mình có thể kiểu phân vân, đắn đo ạ. 왜냐면 주일에는 손님들이 더 많이 올 수 Bởi vì 있거든요. vào ngày chủ nhật ạ, thì khách sẽ đến đông hơn ạ. 근데 재물보다 하나님을 더 귀하게 여기는 사람은 당연히 주일에 식당 문을 닫고 교회 올 거예요. Nhưng mà đối với những người nào mà coi Đức Chúa Trời là hơn tiền tài thì hiển nhiên vào ngày chủ nhật sẽ đóng cửa để đến hội thánh ạ. 내 안에 거하라, 모이기를 힘쓰라는 말씀에 순종할 겁니다. Sẽ vâng phục cái lời của Chúa nói rằng hãy gắng sức trong việc nhóm họp ạ. Và hãy cứ ở trong ta. 재물보다 하나님을 중히 여긴다라는 그 믿음이 선택과 행함으로 나타나는 거예요. Tức là cái đức tin coi Đức Chúa Trời là quan trọng hơn tiền tài đó, nó sẽ được bày tỏ bằng cái sự chọn lựa và bằng cái việc làm, hành động trong cuộc sống của mình ạ. 네, 믿음이 없으면 주일에 식당 문 못 닫습니다. Nếu như không có đức tin ạ, thì vào ngày chủ nhật sẽ không đóng cửa hàng đâu ạ, không đóng quán ăn đâu ạ. 왜냐하면 주일은 대목이거든요. Tại vì chủ nhật chính là một cái cơ hội ngàn vàng ạ, cơ 절대 hội 포기할 trọng 수 đại, 없습니다. tuyệt đối không thể nào mà từ bỏ được ạ. 그렇기 때문에 교제를 포기하게 되죠. Bởi vì như thế nên là từ bỏ luôn cái việc thông công ạ. 믿음 있는 사람은요, Người có đức tin thì sao ạ? 염려가 되더라도, Thì cho dù là có lo lắng đi chăng nữa, 손해가 되더라도 cho dù có chịu thiệt hại đi chăng nữa, 식당 문을 닫고 교제에 나오는 선택을 합니다. nhưng vẫn đưa ra sự chọn lựa là đóng cửa hàng, đóng quán ăn và đi đến hội thánh ạ. 근데 예수님께서 이 말씀을 하실 때는 Nhưng mà khi mà Đức Chúa Giêsu nói cái lời này ạ, 뒤에 충분한 그 이유까지 설명을 해주셨어요. thì Chúa đã giải thích đầy đủ cái lý do ở đằng sau rồi ạ. 우리 사람이 재물에 약한 걸 아십니다. Chúa biết được là con người chúng ta bị yếu về cái tiền tài vật chất ạ. 그러니까 예수님께서 염려하지 말라고 하셨어요. Thế nên là Đức Chúa Giêsu mới phán rằng đừng lo lắng gì cả. 하나님과 재물 사이에 염려하지 말아라. Đừng có lo lắng gì cả giữa Đức Chúa Trời và tiền tài như thế. 공중의 새를 봐라. Hãy nhìn vào con chim ở trên không trung đi. 공중의 새들은 심지도 않고 거두지도 않는다. Những con chim bay ở trên bầu trời kia nó cũng chẳng gieo mà nó cũng chẳng gặt ạ. 곡식들을 창고에 넣지도 않는다. Nó cũng không có tích trữ cái lương thực vào trong kho của mình. 그래도 하나님이 먹이시지 않느냐. Dù như vậy mà chẳng phải là Đức Chúa Trời vẫn cho nó được ăn hay sao? 하물며 Huống chi 하나님께 너희는 그 새들보다 귀하지 않냐. Huống chi Đức Chúa Trời lại không coi các con là quý giá hơn những cái loài chim đó ạ. 염려하지 말아라. Thế nên đừng lo lắng gì cả. 먼저 그의 나라와 의를 구해라. Hãy tìm kiếm vương quốc của Ngài và sự công chính của Ngài trước đi ạ. 그러면 내가 걱정하는 거, 염려하는 거 하나님께서 다 도와주실 거다. Thế thì tất cả mọi những cái lo lắng của mình hay là những cái khó khăn của mình, Đức Chúa Trời Ngài sẽ giải quyết cho hết ạ. 충분히 예수님은 설명해 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã giải thích cho đầy đủ như thế vậy rồi ạ. 그럼에도 불구하고 Mặc dù như vậy, 우리 매일의 선택에서 내가 무엇을 믿고 있는지, 무엇을 중히 여기는지 나타나는 거예요. thì mỗi ngày 매일의 삶 속에서 mỗi ngày trong cái đời sống của chúng ta, 내가 말씀을 믿는지 안 믿는지 나타나는 거예요. nó sẽ bày tỏ ra là mình có tin vào lời của Chúa hay không ạ. 내 삶의 모습을 통해서요. Thông qua chính cái hình ảnh đời sống của mình ạ.
또 사람의 말과 하나님의 말 사이에서 우리가 또 고민할 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể phân vân đắn đo giữa lời của Đức Chúa Trời và lời của con người ạ. 우리가 무엇을 더 중히 여기느냐, 이것도 행함을 통해서 나타나는 거예요. Và chúng ta coi cái lời nào là quan trọng hơn thì cái điều này nó cũng sẽ được bày tỏ bằng chính cái hành động, bằng chính cái sự lựa chọn trong cái đời sống của chúng ta. 출애굽기 1장 Sách Xuất Ai Cập ký đoạn 1 ạ. 찾습니다. Sách Xuất Ai Cập ký đoạn 1 ạ. 17절입니다. Sách Xuất Ai Cập ký đoạn 1 câu 17 ạ. 출애굽기 1장 17절 같이 읽겠습니다. Sách Xuất Ai Cập ký đoạn 1 câu 17 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Nhưng 그러나 các cô đỡ 산파들이 kính sợ Đức Chúa 하나님을 Trời 두려워하여 không làm theo lệnh 애굽 của 왕의 vua Ai 명을 Cập, vẫn 어기고 cứ để cho 남자를 các bé trai sống. 살린지라. 이때는 이집트 바로 왕이요 이스라엘 사람들 남자아이를 낳으면 죽이라고 했습니다. Lúc bấy giờ thì vua Ai Cập đã ra một cái lệnh là nếu như mà những người nữ Israel mà sinh ra con trai thì phải giết chết ạ. 그런데 이 히브리 산파들은요 그렇게 하지 않았어요. Nhưng mà các bà đỡ Hebrew thì đã không làm như vậy ạ. 하나님의 뜻은 하나님의 백성을 죽이는 게 아닙니다. Bởi vì ý muốn của Đức Chúa Trời không phải là giết chết dân chúng của Đức Chúa Trời ạ. 자 그런데 Tuy 자 nhiên ạ, 보셔요. chúng ta nhìn vào đây ạ. 여기 산파들이 하나님의 말씀을 두려워해서 남자를 살렸는데요. Các cô đỡ để kính sợ Đức Chúa Trời nên đã cứu sống những đứa bé trai ạ. 이 산파들이 애굽 왕이 두려웠을까요? 두렵지 않았을까요? Thế thì các bà đỡ này có sợ vua Ai Cập hay không ạ? 아무렇지도 않았을까요? Có thể nào mà là không thấy gì hết không ạ? Không thấy sợ gì hết không ạ? 두려웠을 거예요. Có lẽ là các bà đỡ này cũng thấy sợ ạ. 아니 왕의 명령을 어기면 죽을 수 있습니다. Bởi vì nếu như mà làm trái lại lệnh vua thì sẽ có thể bị giết chết ạ. 그럼에도 불구하고 Nhưng mà mặc dù như vậy, 그들은 하나님을 경외했기 때문에요. bởi vì các bà đỡ này đã trải nghiệm Đức Chúa Trời rồi ạ. 믿음이 있기 Bởi 때문에 vì có đức tin ạ. 왕보다 하나님을 더 두려워했고 Thế nên là đã sợ Đức Chúa Trời hơn là vua ạ. 왕의 말보다 하나님의 말씀에 하나님의 뜻에 순종했습니다. Và đã vâng phục lời của Đức Chúa Trời, vâng phục ý muốn của Đức Chúa Trời hơn là lời của vua ạ. 이런 일들은요 우리 삶에 많이 일어나요. Nhưng cái sự việc như thế này xảy ra nhiều trong cái cuộc sống của chúng ta. 하나님의 말씀이 있고 사장의 말이 있습니다. Có lời của Đức Chúa Trời và lời của giám đốc ạ. 사장의 제안에 따르기 위해서 하나님 말씀에 불순종했다면 그건 하나님을 경외하는 게 아니에요. Nếu như mà mình đã không vâng phục ạ, lời không phục ý muốn của Đức Chúa Trời chỉ để làm theo cái lời của giám đốc á, thì có nghĩa là mình đang không kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 그건 믿음의 선택이 아닙니다. Đấy không phải là sự lựa chọn của đức tin ạ. 사장에게는 충성된 직원으로 인정받을 수 있습니다. Mà khi mà mình làm như vậy thì mình có thể là mình sẽ nhận được cái sự công nhận của giám đốc là cái đây là một nhân viên trung tín ạ. 하나님께는 믿음의 사람으로 인정받을 수 없습니다. Nhưng mà đối với Đức Chúa Trời thì sẽ không được công nhận là một người có đức tin ạ. 뿐만 아니라 Không những như thế ạ. 믿음의 선택을 함으로 입는 손해 그것들을 하나님이 채워주실 이유도 없는 거예요. Cũng không có cái lý do gì để Đức Chúa Trời Ngài khỏa lấp cho những cái thiệt hại mà mình đã gặp phải khi mà đưa ra cái sự lựa chọn theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 믿음의 선택을 하면 이 세상에서는 불리한 게 있습니다. Nếu như mà mình đưa ra cái sự lựa chọn của đức tin ạ, thì mình sẽ gặp bất lợi ở trên thế gian này ạ. 손해가 있습니다. Mình sẽ gặp thiệt hại ạ. 비난도 있습니다. Cũng bị chỉ trích ạ. 어려움도 있습니다. Cũng sẽ gặp phải khó khăn ạ. 근데 하나님을 경외하면요. Nhưng mà nếu như mình kính sợ Đức Chúa Trời ạ, 그 모든 것들을 하나님이 채워주십니다. thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ lấp đầy cho tất cả mọi thứ đó ạ. 여기 Ở đây ạ, 21절 câu 21 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Vì các cô 산파는 đỡ có lòng 하나님을 kính sợ Đức Chúa 경외하였으므로 Trời, nên Ngài 하나님이 làm 그들의 cho nhà 집을 họ được 왕성케 thịnh vượng. 하신지라. 예, 하나님의 도우심을 받았어요. Đã nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời rồi ạ. Các bà 왕의 đỡ này. 명령은 어겼지만 죽지 않았습니다. Mặc dù các bà đỡ này đã làm trái lại lệnh của vua nhưng mà đã không bị giết chết ạ. 하나님의 뜻에 순종하기 위해서 사장의 제안을 거절했다면요, 그건 하나님을 경외하는 거예요. Nếu như mà mình vâng phục, mình đã làm trái lại lời, từ chối lại cái lời của giám đốc để vâng phục theo ý muốn của Đức Chúa Trời, thì đó là mình kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 그러면 하나님을 경외하는 그 믿음의 선택을 했기 때문에 하나님의 능력을, 은혜를 체험하게 됩니다. Thế bởi vì mình đã có cái đức tin đưa ra cái sự lựa chọn là kính sợ Đức Chúa Trời như thế vậy thì sẽ có cái gì? 하나님의 은혜와 능력을 체험하게 돼요. Sẽ được trải nghiệm được cái ân điển và quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 다니엘이 그랬죠.
Daniel đã như vậy đúng không ạ? 왕의 진미를 거절했습니다. Daniel đã từ chối các thức ăn và đồ uống của vua. 다니엘이 청년 때요. Và thời thanh niên lúc mà Daniel còn là thanh niên ấy, 다니엘이 포로로 잡혀왔을 때요. lúc là cái thời điểm mà Daniel bị bắt đi lưu đày ạ. 다니엘은 하나님을 더 경외했기 때문에 Nhưng mà bởi vì Daniel kính sợ Đức Chúa Trời hơn ạ, 왕의 진미를 거절했습니다. thế là Daniel đã từ chối thức ăn và rượu vô uống ạ. 다니엘의 믿음이 왕의 진미를 거절하는 선택과 행함으로 나타난 거예요. Cái đức tin của Daniel đã được bày tỏ thông qua cái việc Daniel từ chối thức ăn và rượu vô uống ạ. 결과가 무엇입니까? Và kết quả là gì ạ? 우리가 아는 것처럼요. 다니엘은 그 많은 사람들, 다른 사람들보다요 10배나 더 하나님께 지혜를 얻었습니다. Và giống như chúng ta đã biết đấy ạ, Daniel, kết quả là gì ạ? Daniel đã nhận được cái sự khôn ngoan gấp 10 lần so với những cái người khác ạ, từ Đức Chúa Trời ạ. 다니엘서 6장에 보면 다니엘이 기도해서 사자굴에 들어간 이야기도 na옵니다. Chúng ta đọc ở trong sách Daniel đoạn 6 thì cũng xuất hiện cái câu chuyện là Daniel bị nhốt vào trong hầm sư tử ạ. 왕이나 왕 외에 다른 것에 기도하면 사자굴에 들어간다는 그 법을 다니엘은 알았습니다. Daniel cũng đã biết được cái luật là nếu như mà thờ phượng và cúi lạy thần khác không phải là vua thì sẽ bị bỏ vào hầm sư tử ạ. 다니엘은 그 법을 알고도 기도했어요. Mặc dù Daniel đã biết được cái luật đó nhưng mà Daniel vẫn đã cầu nguyện ạ. 물론 다니엘은 그 일 때문에 사자굴에 들어갔습니다. Thế nên là bởi vì cái việc đó mà Daniel đã bị bắt vào trong hầm sư tử ạ. 근데 그 사자굴에서 하나님의 능력을 경험했습니다. Nhưng mà tại hầm sư tử đó thì Daniel đã trải nghiệm được quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 사자들에게 다니엘은 물려 죽지 않았어요. Các con sư tử nó không cắn Daniel ạ. 오히려 그 일을 통해서 다니엘의 명성이 더 높아졌습니다. Và ngược lại thông qua cái việc đó thì cái danh phẩm ạ. 네. Miếng xong. 네. Danh tính cũng như là cái phẩm giá của Daniel đã được nâng cao hơn ạ. 다니엘의 믿음의 선택을 했기 때문이에요. Đó là bởi vì Daniel đã đưa ra sự lựa chọn của đức tin ạ. 또 하나님과 사람의 영광, 하나님의 영광과 사람의 영광 중에서 우리는 또 고민할 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể phân vân giữa vinh quang của Đức Chúa Trời và vinh quang của con người ạ. 요한복음 12장입니다. Chúng ta mở sách Giăng 요한복음 12장 đoạn 12 ạ. (43절) Sách Giăng đoạn 12 câu 43. 같이 읽겠습니다. Sách Giăng đoạn 12 câu 43 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 저희는 사람의 영광을 하나님의 영광보다 더 사랑하였더라. Đức Chúa Trời. 여기서 저희는 42절에 관원이에요. 관원. 유대 관원들. Họ ở đây ở trong câu 42 thì có nói là những cái người ở trong hàng lãnh đạo. 그러니까 이스라엘 관원들이 예수님을 믿었지만 그 믿음을 공개적으로 드러내지 않았습니다. Tức là những người ở trong hàng lãnh đạo Israel này thì có những người đã tin vào Đức Chúa Giêsu, thế nhưng mà họ không dám bày tỏ cái đức tin của mình ra. 사람들에게 왕따 당할까 봐요. Bởi vì sợ mọi người sẽ tẩy chay mình ạ. 사람들에게 불이익을 당할까 봐요. Bởi vì sợ là mình sẽ bị gặp bất lợi trước những cái người đó ạ. 하나님의 영광을 드러내기보다는 Thay vì bày tỏ vinh quang của Đức Chúa Trời 사람들에게 인정받기를 원했습니다. thì đã muốn nhận được cái sự thừa nhận, công nhận của người khác ạ. 그렇기 때문에 하나님을 믿는다고 공개적으로 말하지 못했어요. Bởi vì thế nên là không thể nào mà nói một cách công khai về cái việc mình tin Đức Chúa Trời ạ. 자, 우리도 이 사이에 있습니다. Và chúng ta cũng vậy, chúng ta cũng đang đứng ở giữa cái đó ạ. 정말 내 믿음을 드러내고 있는가? Liệu rằng là mình có đang thực sự bày tỏ đức tin của mình ra hay không ạ? 회사에서, Ở công ty ạ, 가정에서, ở gia đình ạ, 친구들에게 với các bạn bè của mình ạ. 우리는 어떤 믿음의 선택을 하고 있습니까? Và mình đang đưa ra cái sự lựa chọn của đức tin gì ạ? 하나님의 영광을 더 중요하게 생각한다면요. Nếu như mà chúng ta coi vinh quang của Đức Chúa Trời là quan trọng hơn 사람들에게 비난과 오해를 받을지라도 믿음을 드러낼 거예요. thì cho dù là có bị người khác hiểu lầm và chỉ trích đi chăng nữa thì chúng ta vẫn sẽ bày tỏ đức tin của mình ra. 그게 믿음의 선택입니다. Đấy chính là cái sự lựa chọn của đức tin ạ. 또 Và 우리는 하나님의 칭찬과 사람들의 칭찬 사이에 있습니다. chúng ta cũng đứng giữa cái sự khen ngợi của Đức Chúa Trời và sự khen ngợi của con người ạ. 이 마태복음 6장 Chúng ta mở sách Matthew đoạn 6 ạ.
1절입니다. Matthew đoạn 6 câu 1 ạ. 외식을 행했던 유대인들에 대한 예수님의 말씀이에요. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu nói về những người Do Thái đạo đức giả. 우리에게도 교훈을 주시는 겁니다. Và cái điều này cũng cho chúng ta rút ra được bài học ạ. 마태복음 6장 1절 같이 Sách 읽겠습니다. Matthew đoạn 6 câu 1 ạ, chúng ta cùng đọc nha. 사람에게 보이려고 그들 앞에서 너희 의를 행치 않도록 주의하라. 그렇지 아니하면 하늘에 계신 너희 아버지께 상을 얻지 못하느니라. 주의하라. Ở đây có nói là hãy thận trọng ạ. 주의하라고 하시는 것은요, 우리가 그럴 수 있기 때문이에요. Đã nói là hãy thận trọng ở đây, điều đó có nghĩa là chúng ta có thể vấp phạm như vậy ạ. 많은 유대인들이 그 당시에 외식했습니다. Nhiều người Do Thái thời đó đã có cái thói đạo đức giả. 그들 앞에서, 사람들 앞에서 마치 하나님을 잘 믿는 것처럼 행했습니다. Ở trước mặt mọi người thì họ làm giống như là họ thực sự rất là tin 사람들 잘 믿는 것처럼 tin vào Đức Chúa Trời rất tốt ạ. 힘든 사람들을 도와주고요. Cũng giúp đỡ những người gặp khó khăn. 사람들 앞에서 기도도 하고요. Rồi cũng cầu nguyện trước mặt mọi người ạ. 사람들에게 보이기 위해서 금식도 하고요. Rồi cũng ăn kiêng để cho mọi người thấy ạ. 그 믿음의 선택이 아닙니다. Nhưng mà đấy không phải là sự lựa chọn của đức tin ạ. 진짜 믿음의 선택은요. Sự lựa chọn của đức tin thực sự là gì ạ? 여기 보셔요. đây 사람에게 ạ. 보이려고 그들 앞에서라고 돼 있죠. Ở đây có nói là nhằm phô trương trước mặt mọi người, đúng không ạ? 믿음의 선택은요. 그들 뒤에서 보이지 않는 곳에서 행하는 의가 있는 겁니다. Sự lựa chọn của đức tin là gì ạ? Là có cái hành vi, hành động là làm ở phía sau họ để không có họ cho họ nhìn thấy ạ. 누가 보든 누가 보지 않든. Dù ai có thấy hay không ạ? 누가 인정해주든 인정을 안 해주든. Dù ai có công nhận hay không ạ? 보이지 않는 곳에서도 Dù cả ở nơi không ai thấy được ạ. 하나님의 뜻을 행한다는 것, 그것은 믿음입니다. Vẫn làm theo ý muốn của Đức Trời thì đó mới là cái sự lựa chọn của đức tin thực sự ạ. 그렇게 할 수 있는 이유는요. 믿음이 있기 때문이에요. Lý do mà có thể làm được như vậy đó là bởi vì có đức tin ạ. 사람의 칭찬보다, 사람들에게 받는 영광보다 하나님의 칭찬과 영광을 더 사모한다는 뜻입니다. Điều đó có ý nghĩa là khao khát cái vinh quang của Đức Trời hơn và khao khát cái sự khen ngợi từ Đức Chúa Trời hơn là khao khát cái vinh quang của con người hay là sự khen ngợi từ loài người ạ. 그런 행함이 있을 때에 믿음이 있구나라는 걸 알 수 있는 거예요. Mà khi mà có cái hành động như thế thì chúng ta có thể biết được rằng người đó là người có đức tin ạ. 그리고 우리가요 또 세상과 하나님 사이에서 고민할 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể phân vân đắn đo giữa thế gian và Đức Chúa Trời. 디모데후서 4장 Sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. 10절. Timôthê 2 đoạn 4 câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 10 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 대마는 이 세상을 사랑하여 나를 버리고 데살로니가로 갔고 그리스게는 갈라디아로 디도는 달마디아로 갔고 대마는 여러분 이 대마는 한때 사도 바울과 함께 복음을 전했던 분이에요. Thưa mọi người, Đê-ma là một người đã một thời cùng đi truyền giao tin lành với sứ đồ Phao-lô đấy. 골로새서와 빌레몬서는 사도 바울께서 로마 감옥에 있을 때 썼던 서신서입니다. Sách Cô-lô-se và sách Phi-lê-môn là những cái bức thư mà sứ đồ Phao-lô đã viết khi mà ở trong tù ạ. 그 두 서신서의 마지막 부분을 보면 대마도 사도 바울과 함께 문안 인사를 보낸다고 이제 그렇게 돼 있어요. Và ở cuối của cả hai bức thư đó thì sứ đồ Phao-lô đều có nói rằng chào thăm anh em, Đê-ma cũng vậy hay là Đê-ma những bạn đồng lao của tôi cũng vậy. 그러니까 대마는요 한때 복음 전하는 것 때문에 사도 바울과 함께 감옥에까지 갔던 이제 그런 분이었어요. Tức là Đê-ma là một người đã từng một thời cùng truyền giao tin lành với sứ đồ Phao-lô, có những cái lúc còn bị bắt vào tù cùng với Phao-lô như vậy ạ. 그랬던 대마의 마음이 변했습니다. Nhưng một Đê-ma như thế nhưng mà tấm lòng đã thay đổi rồi ạ. 대마는 이 세상을 사랑하여 나를 버리고 Vì Đê-ma do ham mê đời này đã lìa bỏ ta. 여러분 이때 대마가 하나님을 싫어했을까요? Thưa mọi người, có phải lúc bấy giờ là vì Đê-ma ghét Đức Chúa Trời không ạ? 복음을 부인했을까요? Có phải là phủ nhận tin lành hay không ạ? 복음 전하는 일을 가치 없게 생각을 했을까요? Rồi có phải là coi cái việc truyền giao tin lành là việc không có giá trị không ạ? 아니에요. Không phải đâu ạ. 그것보다 세상을 사랑하는 마음이 더 커진 거예요. Mà bởi vì cái tấm lòng
yêu thích thế gian đã lớn hơn những cái việc đó rồi ạ. 그러니까 그런 선택을 한 거예요. Vì thế nên là mới đưa ra cái sự lựa chọn như vậy ạ. 그러니까 복음과 함께 고난받기보다는 자기가 사랑하는 더 사랑하는 세상으로 간 겁니다. Bởi vì như thế nên là thay vì cái việc mà chịu vất vả trong cái công việc cùng chịu vất vả trong cái công việc truyền gia tin lành thì lại yêu thích thế gian hơn và đi ra thế gian ạ. 우리도 그 사이에 있다라는 거예요. Và chúng ta cũng đang đứng ở cái hai cái đó ạ. 하나님과 세상 사이예요. Đứng giữa gì ạ? Đứng giữa Đức Chúa Trời và thế gian này ạ. 이 세상이나 이 세상에 속한 것들을 사랑치 말라. Chớ yêu thế gian cùng những gì thuộc về thế gian ạ. 누구든지 세상을 사랑하면 아버지의 사랑이 그 속에 있지 아니하니. Nếu ai yêu thế gian thì tình yêu của Đức Chúa Cha không ở trong người ấy ạ. 그러니까 우리는 세상을 사랑하기 때문에 하나님을 등지고 있을 수 있고요. Nếu như mà chúng ta yêu thương thế gian ạ thì chúng ta đang quay lưng lại với Đức Chúa Trời ạ. 세상을 사랑하기 때문에 세상과 타협할 수 있습니다. Bởi vì yêu thương thế gian thì chúng ta có thể thỏa hiệp với thế gian ạ. 하나님을 미워하는 건 아니에요. Chứ không phải là bởi vì ghét Đức Chúa Trời ạ. 근데 세상을 더 사랑하기 때문에 세상을 선택할 수 있는 거예요. Nhưng mà bởi vì yêu thích thế gian hơn nên là chọn thế gian ạ. 하나님을 더 사랑하게 되면 세상과 구별되려고 노력을 할 겁니다. Nhưng mà nếu như mà yêu thương Đức Chúa Trời hơn thì sẽ cố gắng để mình có thể sống tách biệt ạ. 그리고 그게 믿음의 선택이라는 거예요. Và đấy chính là cái sự lựa chọn của đức tin ạ. 노아 시대 사람들도 그렇습니다. Và những người sống ở trong thời đại của Noe cũng như vậy ạ. 창세기 6장 Chúng ta mở sách Sáng thế ký đoạn 6 ạ. 창세기 6장 Sáng thế ký đoạn 6 ạ. 2절 Câu 2 ạ. 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 자기들의 좋아하는 모든 자로 아내를 삼는지라. Các con trai của Đức Chúa Trời thấy con gái loài người xinh đẹp thì cưới những người nào họ chọn để làm vợ ạ. 하나님의 아들들은 하나님을 섬기던 사람들이에요. Các con trai của Đức Chúa Trời đây đó là những cái người mà đã từng phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 그들에게는 두 가지, 여기 보면 두 가지 죄를 알 수 있습니다. Và ở đây chúng ta thông qua câu này chúng ta có thể biết được hai cái tội lỗi của họ. 그게 뭐냐면요. Đó là gì ạ? 자기들의 좋아하는 모든 자로 아내를 삼는지라. Đó là họ cưới những cái người nào họ chọn ạ để làm vợ ạ. 이 아담이 한 남자와 한 여자가 가정을 이룬다라고 얘기를 했습니다. Adam thì đã nói rằng một người nam thì lập gia đình với một người nữ ạ. 근데 여기는 자기들이 좋아하는 모든 자로 아내를 삼는지라. Nhưng mà ở đây có nói gì ạ? Cưới những người nào ạ? Họ chọn để làm vợ ạ. 하나님의 명확한 그 말씀, 그 법을 당당하게 어겼어요. Họ đã ngang nhiên làm trái lại lời rõ ràng của Chúa, luật pháp rõ ràng của Chúa. 누가요? Ai ạ? 하나님의 아들들이요. Là các con trai của Đức Chúa Trời đấy ạ. 그래서 하나님께서 심판을 선포하셨습니다. Thế nên Đức Chúa Trời đã tuyên bố sự phán xét ạ. 3절에 Cho câu 3. 여호와께서 가라사대 나의 신이 영원히 사람과 함께 하지 아니하리니 이는 그들의 육체가 됨이라 그러나 그들의 날은 120년이 되리라 하시니라. Đức Giê-hô-va phán: Thần ta sẽ không ngự trị mãi trong loài người vì họ chỉ là xác phàm, đời người sẽ chỉ còn 120 năm mà thôi. 심판이 선포된 겁니다. Sự phán xét đã được tuyên bố rồi ạ. 자, 그런데 그 당시 하나님의 아들들의 두 번째 죄는 더 심각해요. Nhưng mà vào thời đó thì cái tội lỗi thứ hai của những người thời đó còn nghiêm trọng hơn ạ. 4절 Cho câu 4 ạ. 당시의 땅에 네피림이 있었고 Vào thời bấy giờ và sau đó có những người khổng lồ xuất hiện ạ trên mặt đất ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc tiếp ạ. 그 Vì 후에도 con trai 하나님의 Đức Chúa 아들들이 Trời ăn ở 사람의 với 딸을 con 취하여 gái loài 자식을 người, rồi 낳았으니 sinh ra 됐습니다. con gái ạ. Đến đây thôi ạ. 그 후에도요. Và sau đó cũng như vậy luôn ạ. 그 후에도 Sau đó ạ. 하나님의 경고의 말씀을 하나님의 아들들이 들었습니다. Tức là các con trai của Đức Chúa Trời đã được nghe cái lời cảnh cáo của Đức Chúa Trời rồi. 그럼에도 불구하고 자신의 죄를 고집했어요. Mặc dù như vậy, họ vẫn cứ cố chấp với tội lỗi của mình ạ. 자기 마음을 돌이키지 않습니다. Họ không hề ăn năn tấm lòng của mình ạ. 하나님의 뜻보다는 자기의 정욕을 추구했습니다. Họ đã chọn tìm kiếm cái dục vọng xác thịt của mình hơn là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 아들이라는 칭호는 있지만 하나님의 아들의 삶이 없었어요. Mặc dù họ có cái biệt danh là con trai của Đức Chúa Trời, con cái của Đức Chúa Trời, thế nhưng họ không có cái đời sống như là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 그게 노아 시대
하나님을 믿는다고 하는 사람들의 삶입니다. Đấy chính là đời sống của những người sống ở trong thời của Noe, là những người nói rằng mình tin Đức Chúa Trời đấy ạ. 하나님의 말씀보다는 내 뜻을 추구했고요. Họ làm theo cái ý muốn của mình hơn là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 뜻을 알고도 하나님의 경고를 듣고도 마음을 돌이키지 않았습니다. Dù họ đã biết được ý muốn của Đức Chúa Trời rồi, họ cũng đã được nghe cái lời cảnh cáo của Đức Chúa Trời rồi, nhưng mà họ cũng không hề ăn năn ạ. 전혀 마음을 돌이키지 않았어요. Tấm lòng của họ không hề ăn năn. 그리고 그들은 노아가 방주를 짓는데 동참하지도 않았습니다. Và họ cũng không có cùng tham gia vào cái việc đóng tàu với Noe ạ. 믿음이 있다는 게 어떻게 드러나겠습니까? Thế thì cái việc mà mình có đức tin đó được bày tỏ bằng cách nào ạ? 히브리서 11장에 보면요. Ở trong sách Hebrew đoạn 11 ạ. 노아는 믿음이 있었기 때문에 Bởi vì Noe có đức tin ạ. 하나님을 경외했기 때문에요. Bởi vì Noe kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 홍수 심판이 있다라는 말씀을 듣고 실제로 그 심판을 준비했습니다. Thế nên là Noe đã tin theo đúng như lời mà Đức Chúa Trời đã phán rằng sẽ có cái trận đại hồng thủy như thế vậy. Rồi Noe đã chuẩn bị theo đúng như thế ạ. 방주를 만들었어요. Noe đã đóng con tàu ạ. 믿음이 있었던 노아는 방주를 만들었고요. Noe là một người có đức tin đã đóng tàu ạ. 다른 사람들은 그 방주 만드는데 동참하지 Và 않았습니다. những người khác thì không có cùng tham gia vào việc đóng tàu đó ạ. 노아라 그래서 왜 세상을 향한 마음이 없었겠어요? Noe, liệu rằng Noe lại không có cái tấm lòng hướng đến thế gian ạ? 노아에게도요 사람들의 아름다움이 보였을 거예요. Có lẽ là đối với Noe cũng thấy được cái sự đẹp đẽ của người khác ạ. 네. 여기 있잖아요. Ở trong này có 2절에 nói đấy, câu 2 đấy, xinh đẹp ạ, sự xinh đẹp. 노아에게도 정욕이 있습니다. Noe cũng có cái dục vọng sắc thịt ạ. 근데 노아는 믿음이 있었기 때문에 Nhưng mà bởi vì Noe có đức tin 하나님을 더 경외했기 때문에 và bởi vì Noe thì kính sợ Đức Chúa Trời hơn ạ. 세상과 구별됐고 심판을 준비했어요. Thế nên là Noe đã biệt riêng mình, tách biệt mình với thế gian này và đã chuẩn bị trước cho sự phán xét ạ. 그의 믿음이 행함으로 나타났습니다. Và đức tin của Noe đã được bày tỏ ra bằng hành động rồi ạ. 또 믿음은 Và đức tin ạ, 믿음이 있다라는 것은 하나님께 나의 귀한 걸 드릴 수 있고 버릴 수 있다라는 거예요. việc mình có đức tin được chứng minh bằng cái gì ạ? Được chứng minh bằng cái việc là mình dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ. 네, 그리고 내가 귀하게 생각하는 것을 버릴 수 있는 거예요. Rồi mình có thể bỏ đi được những cái thứ mà mình coi là quan trọng ạ. 마태복음 4장입니다. Sách Matthew 마태복음 4장. đoạn 4 ạ. 예수님께서 제자들을 부르시는 장면입니다. Đây là cái cảnh mà Đức Chúa Giêsu kêu gọi các môn đồ ạ. 예수님께서요 베드로 안드레 형제를 부르셨어요. Đức Chúa Giêsu 나를 따라오라고. Đức Chúa Giêsu đã gọi Phi-e-rơ và anh Rê là hãy theo ta. 20절 같이 읽겠습니다. Đoạn 4 câu 20 ấy, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Họ lập 저희가 tức 곧 bỏ lưới 그물을 đi theo 버려두고 Ngài. 예수를 쫓으니라. 예. 베드로 안드레가 그물을 버렸어요. Phi-e-rơ và anh Rê đã bỏ lưới lại ạ. 그들에게도 그물은 소중했을 겁니다. Có lẽ đối với Phi-e-rơ và anh Rê thì cái lưới này cũng quan trọng ạ. 근데 예수님의 말씀이 더 중요했기 때문에 Nhưng mà bởi vì coi lời của Đức Chúa Giêsu là quan trọng hơn ạ. 그물을 버리는 선택을 한 것입니다. Thế nên đưa ra cái sự lựa chọn là bỏ lưới đi ạ. 또 조금 더 가시다가 rồi đi một chút nữa 요한과 야고보 형제를 보시고 또 부르셨어요. thì Đức Chúa Giêsu đã thấy Gia-cơ và Giăng ạ. Thế là Đức Chúa Giêsu lại kêu gọi hai anh em ạ. 22절 같이 읽겠습니다. Câu 22 ạ, chúng ta cùng đọc ạ. 저희가 hai người 곧 liền rời 배와 thuyền 부친을 và cha mình 버려두고 mà theo 예수를 Ngài. 쫓으니라. 예. 예수님께서 야고보와 요한을 부르셨을 때 갑자기 그들이 아버지가 미워졌을까요? Có phải là cái khoảnh khắc mà Đức Chúa Giêsu kêu gọi Giăng với Gia-cơ như vậy là ngay lập tức Giăng và Gia-cơ ghét cha mình không ạ? 아니에요. Không phải đâu ạ. 그들에게 여전히 아버지는 중요한 사람이에요. Đối với họ thì cha vẫn là người quan trọng ạ. 배도 여전히 그들에게 중요해요. Và cái thuyền cũng quan trọng vẫn quan trọng đối với họ ạ. 근데 예수님이 부르셨을 때에 그들은 그 두 가지를 버리고 예수님을 따랐습니다. Nhưng mà khi mà Đức Chúa Giêsu kêu gọi họ thì họ đã bỏ đi hai cái điều đó để đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 그러니까 예수님의 말씀, 예수님의 뜻을 더 중요하게 생각했다라는 거예요. Tức là gì? Tức là coi trọng lời của Đức Chúa Giêsu hơn và coi trọng ý muốn của Đức Chúa Giêsu hơn ạ. 자, 그런 믿음이 있었다라는 거예요. Bởi vì họ đã có cái đức tin như vậy ạ. 어떻게 알 수 있습니까? Làm thế nào để chúng ta có thể biết được ạ? 배와 부친을 버려 두고 예수님을 쫓았습니다. Họ đã bỏ đi thuyền và cha của mình để đi theo Đức Chúa Giêsu đấy ạ. 여러분 우리도요. Thưa mọi người, chúng ta cũng vậy ạ.
주님은 늘 주님 뜻을 행할 수 있도록 우리를 부르시고 계시거든요. 지금도. Ngay cả bây giờ Đức Chúa Trời Ngài cũng đang liên tục kêu gọi chúng ta để chúng ta có thể đi theo và làm theo ý muốn của Chúa. 근데 내가 여전히 놓지 못하는 게 있다면, Nhưng mà nếu như mà vẫn có những cái mà mình vẫn chưa buông bỏ được ạ. 내가 여전히 버리지 못하고 있다면 나는 주님께 헌신하고 있는 게 아닌 거예요. Nếu như mà vẫn có những cái mình đang chưa buông bỏ được thì điều đó có nghĩa là mình đang chưa hiến thân mình lên cho Chúa đấy ạ. 그걸 놓기까지는 내가 바른 믿음 생활을 하는 게 아닌 거예요. Cho đến khi mà mình buông bỏ được cái thứ đó thì mình không có được một cái đời sống đức tin đúng đắn đâu ạ. 반대로 Nhưng mà ngược lại ạ, 내게 너무나 소중하지만, mặc dù cái thứ đó nó rất quan trọng đối với mình, 내게 너무나 중요하지만요, nó rất quan trọng đối với mình. 예수님께서 나를 부르셨기 때문에 내가 bởi vì- 중요한 걸 버리고 예수님을 따라갈 수 있다면, Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã kêu gọi mình nên là mình có thể bỏ đi cái thứ mà mình coi trọng đó để đi theo Đức Chúa Giêsu. 그게 믿음이라는 거예요. Thì đó mới là đức tin ạ. 그러니까 내가 그걸 붙잡고 있는 동안에는 믿음의 선택을 하지 못하고 있는 거예요. Nhưng mà trong cái quá trình mình vẫn đang cầm giữ nó như vậy, không có buông bỏ được nó như thế vậy thì mình không thể đưa ra sự lựa chọn của đức tin ạ. 자, 제가 왜 이런 것들을 말씀드렸냐면요, Tại sao thầy lại chia sẻ những cái điều này ạ? 우리가 우리 자신을 잘 모릅니다. Đó là bởi vì chúng ta không biết rõ chính mình ạ. 이 말라기 시대 사람들이 그랬거든요. 말라기 시대 사람들. Những cái người sống ở trong thời đại Malachi đã như vậy. 자, 말라기서 1장, Chúng ta mở sách Malachi đoạn 1 ạ. 구약 성경 마지막 책이 말라기서입니다. Sách cuối của sách Cựu Ước đấy ạ. Malachi ạ. 말라기서 1장 Malachi đoạn 1 ạ. 여기 보면 이스라엘 사람들에 대한 하나님의 평가와 이스라엘 사람들 그들 자신에 대한 평가가 너무나 달라요. Và nhìn vào đây chúng ta sẽ có thể thấy được là cái sự đánh giá của Đức Chúa Trời về dân Israel với cái sự đánh giá của những người Israel đánh giá về chính họ hoàn toàn khác nhau rất nhiều ạ. 6절 Ở trong câu 6 ạ. 내 이름을 멸시하는 제사장들아 Đức Giê-hô-va vạn quân phán cùng các ngươi, hỡi các thầy tế lễ khinh rẻ danh ta. 분명히 하나님께서는 이스라엘 제사장들이 지금 하나님을 멸시한다라고 평가를 하십니다. Rõ ràng Đức Chúa Trời Ngài đang đánh giá rằng các thầy tế lễ Israel khinh rẻ Đức Chúa Trời ạ. 왜냐면요, Tại vì sao ạ? 나 만군의 여호와가 너에게 이르기를 아들은 그 아비를 종은 그 주인을 공경하나니 내가 아비일진대 나를 공경함이 어디 있느냐 내가 주인일진대 나를 두려움이 어디 있느냐 하나 너희는 이르기를 우리가 어떻게 주의 이름을 멸시하였나이까 하는도다. Con trai tôn kính cha mình, đầy tớ tôn kính chủ mình. Vậy nếu ta là cha thì sự tôn kính dành cho ta ở đâu? Và nếu ta là chủ thì sự kính sợ dành cho ta ở đâu? Các ngươi lại nói rằng chúng tôi có khinh rẻ Ngài đâu. 하나님께서 이스라엘 제사장들 백성들에게 말씀하시기를 너희는 나를 멸시하고 있다. Đức Chúa Trời Ngài đã đánh giá rồi và Ngài nói cho dân chúng cũng như là thầy tế lễ của Israel rằng các ngươi khinh rẻ ta rồi ạ. 근데 유대인들은요. Nhưng mà những người Do Thái thì sao ạ? 아니 우리가 언제 멸시했습니까? Chúng tôi có khinh rẻ Ngài đâu. 왜 이런 차이가 생겼을까요? Tại sao lại có cái sự khác biệt như thế vậy ạ? 왜 이런 차이가 있을까요? Tại sao lại có cái sự khác biệt như thế ạ? 그 당시 유대 제사장들이요, 유대인들이 하나님께 드리긴 했어요. Nếu 제물을 드렸어요. những cái thầy tế lễ người Do Thái ở thời đó thì họ cũng có dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời đấy ạ. 가장 귀한 걸 드린 게 아니라 Nhưng mà không phải là họ dâng những cái thứ quý giá nhất ạ. 동물 중에서도요 장애가 있는 것들을 하나님께 드렸어요. Mà họ đã dâng những cái con động vật có khuyết tật ở trong bầy của mình ạ lên cho Đức Chúa Trời. 그러니까 하나님을 공경하는 마음은 없었지만 제물은 드리고 있었어요. Mặc dù họ không có cái tấm lòng tôn kính Đức Chúa Trời, thế nhưng mà họ cũng dâng sinh tế đấy. 그러니까 유대인들이요 자기들은 하나님께 뭔가 드리고 있으니까 우리가 하나님을 공경한다라고 생각을 했던 거예요. Thế là những người Israel thì họ nghĩ rằng bởi vì mình đang dâng sinh tế lên cho Đức Chúa Trời rồi nên là mình tôn kính Đức Chúa Trời. 그런데 그들의 마음은 하나님께 없었어요. Nhưng mà tấm lòng của họ thì không có dành cho Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 공경하지 Họ 않았어요. không có tôn kính Đức Chúa Trời ạ. 그런데 우리도 그럴 수 있다는 거예요. Nhưng mà chúng ta cũng có thể giống như họ đấy ạ. 우리도 우리에게 속을 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể lừa dối chính mình ạ. 나는 교회 나오고 있습니다. Bởi vì tôi đang đến hội thánh, 헌금도 하고 bởi 있습니다. vì tôi cũng đang dâng hiến, 교제도 나오고 bởi vì tôi 있습니다. cũng đang đến thông công, 봉사도 하고 tôi cũng 있습니다. đang phục vụ, 찬양도 하고 tôi 있습니다. cũng đang hát thánh ca, 기도도 하고 tôi 있습니다. cũng cầu nguyện. 그래서 내가 하나님을 잘 섬긴다라고 생각할 수 있다는 거예요. Nên là tôi là một người đang phục vụ Đức Chúa Trời tốt. Mình có thể nhầm lẫn như thế vậy ạ, nghĩ như thế vậy ạ. 마음은 없는데 Mà trong khi tấm lòng thì không có ạ. 내 삶의 모습으로 내가 뭘 더 귀하게 여기는지 지금
보여주고 있는데도 불구하고 스스로 속을 수 있다는 거예요. Tức là thông qua chính cái đời sống của mình đã bày tỏ và cho mình thấy được rằng mình đang coi cái điều gì là quan trọng rồi. Thế nhưng mà vẫn lừa dối chính mình ạ. 그러니까 우리의 삶에 여러 모습이 있습니다. Trong đời sống của chúng ta thì có nhiều hình ảnh khác nhau ạ. 그 중에 내가 하나님께 잘하고 있는 그 한 모습에 집중을 해서요. Nhưng mà mình chỉ tập trung vào mỗi một cái hình ảnh là mình đang thực hiện tốt cho Chúa. 내가 정말 믿음 생활을 하고 있다라고 생각할 수 있는 거예요. Rồi nhầm lẫn rằng mình thực sự đang thực hiện đời sống đức tin ạ. 근데 실상 그 나머지 삶의 모습들에서는 믿음의 선택과 삶이 없어요. Nhưng mà trên thực tế những cái hình ảnh đời sống còn lại thì sao ạ? Thì không có liên quan gì đến cái việc mình đưa ra cái sự lựa chọn của đức tin hay là có hành động của đức tin ạ. 근데 우리에게 그런 인식이 없을 수 있습니다. Nhưng mà có thể là chúng ta không có cái sự nhận thức đó ạ. 그러니까 회개를 안 할 수 있고요. Thế nên là có thể là không ăn năn. 현재의 모습에 만족할 수 있는 거예요. Và bởi vì thế nên dẫn đến cái tình trạng là có thể thỏa mãn với chính cái hình ảnh hiện tại ạ. 문제를 알면 고치려고 할 거 아니에요? Nếu như biết được vấn đề thì chẳng phải là sẽ cố gắng để sửa hay sao ạ? 회개하지 않겠습니까? Rồi chẳng phải là sẽ ăn năn hay sao ạ? 그러니까 믿음이라는 것은 반드시 삶의 모습으로 나타나는 겁니다. Đức tin là gì? Đức tin nhất định sẽ phải được bày tỏ ra bằng hình ảnh đời sống ạ. 자, 이런 남자가 있다고 생각을 해볼게요. Giả sử như là có một người nam như thế này ạ. 아내에게 너무나 잘해줘요. Đối xử rất tốt với vợ mình ạ. 퇴근하고 와서 아내를 위해 설거지를 해줍니다. Ta làm về cái là bắt đầu rửa bát giúp vợ ạ. 아내가 좋아하는 것은 뭐든지 다 잘해줘요. Rồi cũng làm hết tất cả những cái điều gì mà vợ thích ạ. 한 달에 29일은 그렇게 해요. Một tháng thì 29 ngày làm như thế vậy ạ. 근데 하루는요. Nhưng mà một ngày thì sao ạ? 다른 여자친구를 만나요. Một ngày thì đi gặp người nữ khác ạ. 자, 그러면 이 남편은 훌륭한 남편입니까? 악한 남편입니까? Thế thì cái người đàn ông này là một người đàn ông tài giỏi xuất chúng hay là một người đàn ông gian ác ạ? 악한 남편이에요. Là một người đàn ông gian ác đúng không ạ? 근데 그 남편이 아니 내가 29일 동안 내 아내에게 잘해주지 않습니까? 나 같은 남편 어디 있습니까? 라고 한다면 자기 자신을 모르는 거예요. Nhưng mà nếu như mà người đàn ông này vẫn nói rằng làm gì có một người chồng nào như tôi 29 ngày đối xử cư xử tốt với vợ như thế vậy, thì 자기를 모르는 거예요. thì cái người đàn ông đó là cái người đàn ông không biết rõ bản thân mình ạ. 여러분, 우리는 하나님의 말씀 앞에서 우리 스스로를 인식을 해야 됩니다. Thưa mọi người, chúng ta cần phải nhận thức rõ về bản thân mình trước lời của Đức Chúa Trời ạ. 내가 정말 믿음 생활을 하고 있는가? 그렇지 못하고 있는가? Liệu rằng mình có đang thực hiện đời sống đức tin hay không ạ? 그것은 내 삶의 모습으로 나타나고 있는 거예요. Mình đang thực hiện một đời sống có đức tin hay không thì cái điều đó nó sẽ được bày tỏ ra bằng hành động đời sống của mình ạ. 내가 무엇을 더 귀하게 여기는지 내 삶의 모습이 그걸 보여주고 있는 거예요. Mình đang coi cái điều gì là quan trọng hơn thì cái điều đó nó sẽ được tỏ rõ thông qua cái hình ảnh đời sống của mình ạ. 그거를 인식을 하고 혹시 잘못된 게 있다면 Khi mà mình nhận thức được cái điều đó và nếu như mà mình có làm sai cái điều gì ạ, 그것을 회개하고 고쳐 나갈 때에 비로소 열매가 있는 겁니다. thì mình ăn năn vì điều đó rồi mình sửa đổi cái điều đó thì mình mới kết ra trái được ạ. 나 자신을 바르게 인식하는 게 너무나 중요해요. Thế nên cái việc mà nhận thức đúng đắn về bản thân mình là một cái điều rất quan trọng ạ. 스스로 속이지 말라. Đừng tự dối mình ạ. 하나님은 만홀의 여김을 받지 아니하시나니 사람이 무엇으로 심든지 그대로 거두리라. Đừng tự dối mình, Đức Chúa Trời không chịu khinh rẻ đâu, vì ai gieo giống gì sẽ gặt giống ấy ạ. 우리는요, 믿음의 선택을 해야 합니다. Chúng ta cần phải đưa ra cái sự lựa chọn của đức tin ạ. 그리고 우리 그리스도인들은 하나님보다 다른 것을 더 사랑할 때는 마음에 반드시 고민과 갈등이란 게 있어요. Và cơ đốc nhân của chúng ta khi mà chúng ta yêu thích cái thứ gì đó hơn Đức Chúa Trời thì trong tấm lòng của chúng ta chắc chắn sẽ phát sinh những cái mâu thuẫn và những cái sự đắn đo phân vân ạ. 고민이 있고 고통이 있습니다. Sẽ có cái sự lo âu rồi có cái sự đau đớn ạ. 삼손은 하나님의 부르심을 받은 사사였습니다. Samson là một quan xét đã nhận được sự kêu gọi của Đức Chúa Trời ạ. 삼손은 이성이 약했어요. Nhưng mà Samson thì lại yếu về người khác giới ạ. 결국 들릴라라고 하는 여인과 사귀게 되었습니다. Và cuối cùng thì Samson đã hẹn hò với người phụ nữ Dalila. 근데 이 들릴라가요, 삼손의 힘의 비밀을 계속 물어보는 거예요. Nhưng mà Dalila thì cứ liên tục hỏi Samson về cái cội nguồn sức mạnh của Samson là từ đâu ra. 그때 삼손의 마음이 번뇌해서 너무나 힘들어서 죽을 지경이었습니다.
Và lúc đó thì tấm lòng của Samson thì như nào? Dối trí và bực mình đến độ muốn chết đi được ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 이건 절대 말해줄 수 없는 거잖아요. Bởi vì đây là một cái bí mật không thể nào mà tuyệt đối không thể nào nói ra được ạ. 하나님께서 내게 허락하신 것인데. Bởi vì đây là cái điều mà Đức Chúa Trời đã cho mình ạ. 그러니까 하나님과 들릴라 사이에서 삼손이 고민을 했던 겁니다. Thế là Samson đã đắn đo giữa Đức Chúa Trời và Dalila. 그리스도인이 그래요. Cơ đốc nhân thì cũng có thể như vậy ạ. 하나님과 세상 죄 사이에 이렇게 있을 때 반드시 고민하고 갈등하는 게 있습니다. Tức là khi mà cơ đốc nhân đứng giữa Đức Chúa Trời với thế gian và tội lỗi ấy, thì nhất định sẽ có cái sự đấu tranh, sự phân vân và đắn đo ở đây ạ. 그런데 그 갈등조차 없다면요. Nhưng mà nếu như mà mình không có cái sự đấu tranh như vậy, mâu thuẫn như thế mà mình còn không có ấy ạ, 믿음이 없거나 thì có nghĩa là có thể là mình không có đức tin, 그러니까 하나님의 자녀가 아니거나 hoặc là mình không phải là con cái của Đức Chúa Trời, 마음이 너무나 무뎌진 거예요. hoặc là tấm lòng của mình đã quá chai lì rồi ạ. 네, 이건 너무나 중요한 문제입니다. Đây là một cái vấn đề rất quan trọng ạ. 우리 자신이 하나님 앞에서 나를 바르게 인식하는 문제예요. Đây là một cái vấn đề nhận thức bản thân mình như thế nào trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 내가 믿음의 선택을 하지 않는다는 걸 알면 Nếu như biết 회개하고 하나님 앞에서 돌이키려고 노력을 할 거 아니에요. Nếu như biết rằng 믿음이 없다라는 걸 알면 nếu như biết rằng là mình là một người không có đức tin ạ, thì chẳng phải là 하나님 앞에 회개할 거 아니에요. sẽ ăn năn trước mặt Đức Chúa Trời hay sao ạ? 믿음의 선택이 내 삶 가운데 작아지고 있을 때에 없어질 때에 Khi mà cái đức tin của mình dần dần nhỏ đi hoặc là biến mất ở trong cái đời sống của mình, 믿음의 선택 nếu như mà cái sự lựa chọn của đức tin là dần dần bị biến mất ở trong đời sống của mình ạ, 그걸 바르게 안다면 내 자신을 어떻게든 바꾸려고 회개하지 않겠습니까? nếu như mình đã biết được đúng đắn về cái điều đó rồi thì chẳng phải là mình sẽ ăn năn và cố gắng để sửa đổi hay sao ạ? 근데 그런 갈등조차 없이 내 신앙을 자부하고 있다면요, 이건 문제가 있다라는 Nhưng mà 겁니다. nếu như mà cái sự mâu thuẫn, những cái đấu tranh như thế vậy mà còn không có, mà mình vẫn còn đang rất là tự phụ với cái đời sống đức tin của mình như vậy ạ, 이게 thì 신앙의 đây chẳng phải là vấn đề hay sao? 열매와 관련이 돼 있기 때문에 말씀드리는 거예요. 신앙의 열매. Bởi vì cái điều này nó có liên kết với cả trái của đức tin nên là thầy mới chia sẻ. 하나님을 기쁘시게 해드리는 것과 관련이 있습니다. Bởi vì nó có liên quan đến cái việc là làm đẹp lòng Đức Chúa Trời hay không ạ? 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 해드릴 수가 없어요. Nếu như mà không có đức tin thì tuyệt đối không thể nào mà làm hài lòng Đức Chúa Trời được ạ. 자, 그러면 우리가 믿음의 선택을 하는 게 진짜 손해일까요? Nếu vậy thì có phải là mình thực sự sẽ chịu thiệt khi mà mình đưa ra sự lựa chọn của đức tin không ạ? 손해처럼 보이지만 손해가 아닙니다. Trông có vẻ như là mình chịu thiệt hại nhưng mà thực ra đó không phải là thiệt hại đâu ạ. 믿음의 선택은 절대 손해가 아니에요. Đưa ra sự lựa chọn của đức tin thì tuyệt đối sẽ không chịu thiệt hại đâu ạ. 믿음의 선택을 하면 하나님의 도우심을 경험합니다. Đưa ra sự lựa chọn của đức tin thì chúng ta sẽ được trải nghiệm sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 은혜를 경험해요. Sẽ được trải nghiệm ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 아까 말씀드린 다니엘처럼 생각지도 못했던 일이 일어나요. Giống như nãy thầy đã chia sẻ đấy ạ, sẽ xảy ra những cái việc mà mình không thể nào mà tưởng tượng trước được, nghĩ đến trước được, giống như Daniel đấy ạ. 사람의 상식으로는 이해할 수 없는 일들이 일어나요. Tức là những cái sự việc mà bằng cái thường thức của con người không thể nào mà tưởng tượng được nó lại xảy ra đấy ạ. 그걸 기적이라고 합니다. Và cái đó thì gọi là kỳ tích ạ. 그 기적은 하나님께서 베풀어 주시는 거예요. Và kỳ tích đó thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ thực hiện cho ạ. 그러니까 믿음의 선택을 할 때에 그 하나님의 능력을 경험하는 거예요. Khi chúng ta đưa ra sự lựa chọn của đức tin thì chúng ta sẽ được trải nghiệm cái quyền năng đó ạ. 하나님의 은혜를 경험하니까요, 마음이 견고해집니다. Và khi mà trải nghiệm được cái ân điển của Đức Chúa Trời rồi thì tấm lòng của mình sẽ trở nên kiên cố ạ. 마음은 은혜로서 굳게 함이 아름답고 Tấm lòng nhờ ân điển được vững mạnh ạ. 은혜를 경험했으니까 마음에 감격과 감동이 있습니다. Bởi vì đã trải nghiệm được ân điển rồi, thế là tấm lòng có được cái sự cảm kích và kích động rồi trở nên vững mạnh. 감사가 있습니다. Có được sự cảm tạ. 그러니까 신앙생활이요, 의무나 형식으로 하는 게 아니라 자원하는 마음으로 하게 됩니다. Thế nên là thực hiện đời sống đức tin không phải là thực hiện theo cái nghĩa vụ và hình thức nữa, mà sẽ thực hiện bằng cái sự tự nguyện và cảm tạ. 은혜를 경험했거든요. Bởi vì đã trải nghiệm được ân điển rồi ạ. 믿음의 선택을 통해서요. Thông qua cái sự lựa chọn của đức tin ạ. 감사로 제사를 드리는 자가 나를 영화롭게 하나니. Ai dâng lời cảm tạ làm tế lễ là tôn vinh ta.
그리고 믿음의 선택을 하게 될 때에 하나님이 정말 나와 함께 하심을 더욱 알게 됩니다. Khi mà chúng ta đưa ra sự lựa chọn của đức tin thì chúng ta sẽ càng biết được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với mình. 요한복음 8장 29절에 Ở trong sách Giăng đoạn 8 câu 29 ấy, 나를 보내신 이가 나와 함께 하시도다. 내가 항상 그의 기뻐하시는 일을 행함으로 나를 혼자 두지 아니하셨느니라. có câu Kinh Thánh nói rằng đấng đã sai ta vẫn ở với ta, không để ta một mình, vì ta luôn luôn làm những điều đẹp lòng Ngài. 내가 항상 그의 기뻐하시는 일을 행함으로 Vì ta luôn luôn làm những điều đẹp lòng Ngài ạ. 하나님을 기쁘시게 하는 일이 무엇입니까? Những cái điều làm đẹp lòng Đức Chúa Trời là những việc gì ạ? 믿음으로 행하는 거예요. Đó là những cái việc mà chúng ta thực hiện bằng đức tin ạ. 순종하는 거예요. Đó là việc vâng phục đấy ạ. 그때 하나님의 나와 함께 하심을 더욱 알게 된다는 겁니다. Và lúc đó thì mình sẽ càng biết được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với mình ạ. 그리고 믿음으로 행할 때는요. Và khi mà chúng ta thực hiện bằng đức tin ạ, 그 행한 일에 영원한 상급과 칭찬이 있습니다. thì những cái việc mà chúng ta đã làm bằng đức tin đó sẽ có được cái vinh quang và sự khen ngợi đời đời ạ. 마태복음 16장 Chúng ta mở sách Matthew đoạn 16 ạ. (27절입니다) Matthew đoạn 16 câu 27 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 인자가 아버지의 영광으로 그 천사들과 함께 오리니 그때에 각 사람의 행한 대로 갚으리라. 예수님이 다시 오십니다. Đức Chúa Giêsu Ngài sẽ đến lại ạ. 그때에 Và lúc đó 각 사람의 행한 대로 갚으리라. Ngài sẽ ban thưởng cho từng người tùy việc họ làm ạ. 믿음대로 행한 것에 하나님께서 갚아주신다라고 약속하신 거예요. Tức là Đức Chúa Trời đã hứa rằng Ngài sẽ ban thưởng và báo đáp lại cho những cái việc mà chúng ta thực hiện bằng đức tin ạ. 이런 것들이 믿음의 선택의 결과입니다. Và những cái thứ này chính là cái kết quả của việc chọn lựa theo đức tin đấy ạ. 하나님의 은혜를 경험해요. Trải nghiệm được quyền năng của Đức Chúa Trời. 하나님의 은혜를 경험하기 때문에 감사하게 돼요. Bởi vì trải nghiệm được cái ân điển của Đức Chúa Trời nên là trở nên cảm tạ. 감사가 있으니까 자원해서 신앙생활을 하게 돼요. Bởi vì cảm tạ nên là tự nguyện thực hiện đời sống đức tin ạ. 신앙이 부담이 되는 게 아니라 즐거움이 됩니다. Đời sống đức tin không phải trở thành cái áp lực gánh nặng nữa mà sẽ cảm thấy vui mừng khi thực hiện đời sống đức tin ạ. 뿐만 아니라 하나님이 나와 함께 하심을 알게 되고요. Và không những thế còn biết được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với mình ạ. 영원한 상급을 받게 됩니다. Và sẽ đón nhận được cái phần thưởng đời đời ạ. 이것이 믿음의 선택의 결과예요. Đây chính là kết quả của việc chọn lựa theo đức tin ạ. 믿음의 선택은 결코 손해가 아닙니다. Chọn lựa theo đức tin thì tuyệt đối sẽ không có chịu thiệt hại đâu ạ. 자, 우리 예수님은 어떤 선택을 하셨습니까? Đức Chúa Giêsu của chúng ta thì đã đưa ra sự lựa chọn gì ạ? 무엇을 더 귀하게 여기셨습니까? Chúa đã coi cái điều gì là quý giá hơn ạ? 우리입니다. Chính là chúng ta đấy ạ. 그 무엇보다도 우리를 소중히 여기셨어요. Hơn tất cả mọi thứ, Đức Chúa Giêsu đã coi trọng chúng ta hơn hết ạ. 그래서 예수님이 이 땅에 오신 Bởi 거예요. vì thế nên là Đức Chúa Giêsu mới đến trên thế gian này ạ. 히브리서 12장 Sách Hebrew đoạn 12 ạ. (2절) Hebrew đoạn 12 câu 2 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 믿음의 주요 또 온전케 하시는 이인 예수를 바라보자. 저는 그 앞에 있는 즐거움을 위하여 십자가를 참으사 부끄러움을 개의치 아니하시더니 하나님 보좌 우편에 앉으셨느니라. 예. 예수님이 참으신 게 있죠. 참으사라고 여기 돼 있잖아요. 2절에 십자가를 참으사. Đức Chúa Giêsu đã chịu thập tự giá. 십자가를 참으셨다는 말에는요 많은 의미가 포함되어 있습니다. Cái từ chịu thập tự giá ở đây nó chứa rất nhiều ý nghĩa khác nhau ạ. 십자가는 고통입니다. Thập tự giá là cái sự thống khổ ạ. 살아있는 사람에게 못을 박는 거예요. Là cái án phạt mà người ta đóng đinh người còn sống ở trên thập tự giá. 근데 예수님께서 그 고통을 참으셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu Ngài đã chịu cái sự đau đớn đó ạ. 그리고 십자가는 슬픔입니다. Và thập tự giá là nỗi buồn ạ. 십자가에서요. Ở trên thập tự giá, 예수님은 하나님과 단절되는 경험을 하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã trải nghiệm cái sự đoạn tuyệt của Đức Chúa Trời với mình ạ. 하나님께서 늘 함께 하신다고 얘기를 하셨는데 Đức Chúa Trời thì luôn luôn nói, Đức Chúa Giêsu thì luôn luôn nói rằng Đức Chúa Trời luôn đồng hành cùng với ta. 예수님은 하나님을 늘 우리 아버지라고 나의 아버지라고 하셨는데요. Và Đức Chúa Giêsu thì đã luôn luôn nói rằng Đức Chúa Trời là cha của ta.
십자가에서는 하나님이라고 부르셨습니다. Nhưng mà khi mà ở trên thập tự giá thì Đức Chúa Giêsu đã kêu Đức Chúa Trời. 우리를 대신해서 십자가 달리셨던 거거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã thay chúng ta mà bị treo trên thập tự giá như vậy ạ. 그러니까 그 십자가에서는 하나님과 단절되는 그 슬픔을 겪으셨어요. Và ở trên thập tự giá đó thì Đức Chúa Giêsu đã trải qua một cái nỗi buồn bị đoạn tuyệt với Đức Chúa Trời ở trên thập tự giá như vậy. 예수님은 그것도 참으신 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu cũng đã chịu cái điều đó ạ. 예수님은 사람들의 외면을 당하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã bị mọi người ngoảnh mặt ạ. 그 십자가에서요 사람들의 비난을 받으셨어요. Và ở trên thập tự giá Chúa còn bị mọi người chỉ trích ạ. 예수님은 그것도 참으셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu cũng đã chịu cái điều đó ạ. 왜요? Tại sao ạ? 저는 그 앞에 있는 즐거움을 위하여. Vì niềm vui đặt trước mặt mình ạ. 어떤 즐거움일까요? Niềm vui đó là niềm vui gì ạ? 십자가에서 구원을 완성하시면 먼저는 하나님이 기뻐하십니다. Khi mà Đức Chúa Giêsu hoàn tất được sự cứu rỗi trên thập tự giá thì trước hết đầu tiên Đức Chúa Trời sẽ cảm thấy vui mừng ạ. 왜냐하면 하나님의 소원은 모든 사람이 구원을 받는 것입니다. Tại vì ước muốn của Đức Chúa Trời là mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님께서 십자가에서 그 구원을 완성하실 때 가장 먼저는 하나님이 기뻐하십니다. Khi mà Đức Chúa Giêsu hoàn tất được cái sự cứu rỗi trên thập tự giá thì Đức Chúa Trời vui mừng nhất ạ. 그리고 천군 천사들도 기뻐했을 겁니다. Và có lẽ là hàng ngàn thiên binh thiên sứ đều vui mừng ạ. 그리고 무엇보다 예수님도 기뻐하시는 거예요. Và tiếp theo nữa là Đức Chúa Giêsu cũng vui mừng hơn hết ạ. 구원을 받고 천국 갈 사람들을 보면요 정말 기뻐하셨을 거예요. Có lẽ là khi mà Đức Chúa Giêsu nhìn thấy hình ảnh những người nhận được sự cứu rỗi và đi vào thiên đàng thì Chúa cảm thấy rất vui mừng ạ. 그리고 또 구원받은 사람들이 즐거워합니다. Rồi những người đã nhận được sự cứu rỗi cũng cảm thấy vui mừng ạ. 그러니까 그 즐거움을 위해서 Và bởi vì những cái niềm vui đó 예수님은 모든 것들을 아니 많은 걸 버리셨어요. mà Đức Chúa Giêsu Ngài đã từ bỏ tất cả mọi thứ ạ. 예수님은 하늘 보좌를 버리시고 동물의 우리로 Đức 내려오셨습니다. Chúa Giêsu đã bỏ đi ngay ở trên trời để xuống cái chuồng của động vật ạ. 예수님은 하나님의 아들이라는 그 특권을 버리시고 가난한 목수의 아들로 이 땅에 Đức 오셨습니다. Chúa Giêsu đã bỏ đi cái đặc quyền là con trai của Đức Chúa Trời đó để đến thế gian này với cái thân phận là con trai của một người thợ mộc nghèo nàn ạ. 천군 천사들에게 섬김받는 그 자리를 버리시고 이 땅에 사람들을 섬기러 오셨어요. Chúa đã bỏ đi cái vị trí được hàng ngàn thiên binh thiên sứ phục vụ mình như vậy để đi xuống đất này phục vụ loài người ạ. 찬송과 영광을 받으실 그 주님께서 이 땅에 오셔서 사람들에게 비난과 저주를 받으셨습니다. Đấng đáng ra phải nhận được vinh quang và ca ngợi. Thế nhưng mà lại đi xuống dưới đất này để chịu cái sự chỉ trích, nguyền rủa và nguyền rủa 우리를 구원해 주시려고요. để cứu rỗi chúng ta. 이 즐거움 때문에요. Bởi vì những cái niềm vui này ạ. 예수님의 마음이 얼마나 괴로우셨겠어요? Thế nên tấm lòng của Đức Chúa Giêsu cũng cảm thấy đau khổ biết bao ạ. 예수님도 고통을 아십니다. Đức Chúa Giêsu cũng biết được cái nỗi đau là gì ạ. 예수님도 슬픔을 Đức 느끼십니다. Chúa Giêsu cũng cảm nhận được cái nỗi buồn ạ. 십자가 형벌을 앞두고는요 겟세마네 동산에서 3번이나 간절하게 기도하셨어요. Trước khi bị đóng đinh trên thập tự giá thì vào cái đêm hôm đó Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện những 3 lần tại vườn Gethsemane ạ. 근데 예수님은 십자가를 선택하셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu vẫn chọn lựa thập tự giá 우리를 위해서요. vì chúng ta. 그 예수님께서 이제 우리에게 물어보시는 겁니다. Và bây giờ Đức Chúa Giêsu hỏi chúng ta. 요한복음 21장. Sách Giăng ạ. Đoạn 21 ạ. 요한복음 21장 Giăng đoạn 21 ạ. 15절입니다. Giăng đoạn 21 câu 15 ạ. Giăng đoạn 21 câu 15 ạ. 저희가 조반을 먹은 후에 예수께서 시몬 베드로에게 이르시되 Khi ăn xong Đức Chúa Giêsu nói với Simon Phi-e-rơ rằng, 같이 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 요한의 아들 con của 시몬아 Giăng, con 내가 yêu ta 이 hơn 사람들보다 những người này 나를 chăng? 더 사랑하느냐 하시니 Phi-e-rơ 가로되 thưa, 주여 vâng, thưa 그러하외다 Chúa biết 내가 rằng 주를 con 사랑하는 yêu 줄 Chúa. 주께서 Đức Chúa 아시나이다 Giêsu bảo, hãy 가라사대 chăm sóc 내 những 어린 chiên 양을 con của 먹이라 ta. 하시고 그 무엇보다 우리를 사랑하신 예수님께서 이제 우리에게 물어보시는 거예요. Đức Chúa Giêsu là đấng yêu thương chúng ta hơn hết tất cả mọi thứ khác. Bây giờ Chúa hỏi chúng ta, 네가 이 사람들보다 여기 있는 모든 것보다 나를 더 사랑하느냐? con yêu ta hơn những người này chăng? Con yêu ta hơn tất cả những cái thứ này chăng? 정말 예수님을 더 사랑한다면 Thực sự nếu như mình yêu thương Chúa hơn cả 예수님의 어린 양을 먹일 겁니다. thì mình sẽ chăm sóc những chiên con của Đức Chúa Giêsu ạ. 교회를 위해 헌신하고 Mình hiến thân vì hội thánh 복음을 전할 거예요.
và truyền giao tin lành ạ. 그게 믿음의 선택입니다. Đấy chính là sự lựa chọn của đức tin ạ. 나를 더 사랑하느냐? Con yêu ta hơn chăng? 우리가 예수님을 더 사랑하기 때문에 정말 예수님 일을 할 수도 있고요. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Chúa Giêsu hơn nên là chúng ta càng có thể làm được công việc của Chúa hơn ạ. 세상을 더 사랑하기 때문에 예수님의 일을 비로할 수도 있어요. Nhưng mà nếu như bởi vì chúng ta yêu thương thế gian hơn thì chúng ta có thể đẩy lùi lại những công việc của Đức Chúa Giêsu đang đằng sau ạ. 예수님 물어보십니다. Và Đức Chúa Giêsu hỏi chúng ta, 우리에게 믿음의 선택을 할 수 있도록 물으십니다. Chúa hỏi chúng ta để cho chúng ta có thể đưa ra cái sự lựa chọn của đức tin ạ. 우리가 무엇을 더 사랑하고 있는지, Chúng ta đang yêu thương cái thứ gì hơn ạ? 어떤 선택을 하고 있는지. Và chúng ta đang đưa ra cái sự lựa chọn gì? 예, 그래서 우리는요 믿음이 있어야 돼요. Thế nên chúng ta cần phải có đức tin ạ. 믿음이 있어야 하나님이 기뻐하십니다. Phải có đức tin thì mới có thể làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 자, 그러면 믿음이 어떻게 생길 것인가? Thế thì đức tin thì được nảy sinh như thế nào ạ? 예, 말씀드리고 마칠게요. 그게 세 개입니다. Thì sẽ chia sẻ cái điều này rồi kết thúc ạ. Có 3 điều chính ở đây ạ. 첫 번째는요. Thứ nhất ạ, 회개하고 복음을 믿어야 진짜 믿음이 생겨요. là phải ăn năn rồi tin nhận tin lành thì lúc đó mới có được đức tin thật ạ. 행함으로 나타나는 믿음이 없는 분들은 정말 고민해 보셔요. Những người nào mà đang có cái đức tin mà không có hành động ấy ạ thì thực sự cần phải suy nghĩ lại ạ. 간증은 있습니다. Có làm chứng đấy, 계획도 있습니다. cũng có kế hoạch đấy ạ, 결심도 있습니다. cũng có quyết tâm đấy ạ. 근데 삶으로 나타나는 믿음의 삶이 없습니다. Nhưng mà lại không có cái hình ảnh ở trong đời sống có cái hành động bằng đức tin ạ. 중풍병자처럼요. Giống như cái người bị mắc bệnh bại liệt ạ. 그러면 Thế thì ạ, 이건 진짜 심각하게 우리가 생각을 해봐야 thế thì 됩니다. chúng ta thực sự cần phải suy nghĩ thật là nghiêm trọng về cái điều này. 여러분 최근에 gần đây ạ, 이스라엘과 이란이 전쟁을 시작했습니다. gần đây thì Israel đã chiến tranh với Iran ạ. 물론 이것은 마지막 전쟁의 예고편입니다. Tuy nhiên thì đây chỉ là một cái phần mở đầu báo trước ạ. 왜냐하면 báo trước cho cái cuộc chiến tranh thế giới cuối cùng thôi ạ. 러시아가 대동하는 나라들 중에 이란이 있어요. Bởi vì trong những quốc gia mà Nga huy động có Iran ạ. 근데 우리가 더 집중을 해야 될 것은 Nhưng mà điều mà chúng ta cần phải tập trung hơn là gì ạ? 중동 지역에 Đó là 7년 동안의 평화가 생기잖아요. ở 중동에서 7년간의 평화 조약이 이제 체결될 겁니다. tức là ở vùng Trung Đông á thì sẽ có 7 năm ạ. Người ta sẽ ra một cái ký hiệp ước hòa bình ạ. Hòa bình ở Trung Đông ạ. 물론 그때는 그리스도인들이 이미 들려 올라갈 Thì nhiên 때요. là trước đó thì là cơ đốc nhân sẽ được cất lên rồi ạ. 자, 근데 평화 조약이 체결되려면요. Nhưng mà để có thể ký được hiệp ước hòa bình Trung Đông ạ. 갈등이 고조돼야 되는 거예요. 그렇죠? 고조. 그럼 갈등이 점점 심해져야 되는 거예요. Thì cái sự mâu thuẫn ở cái vùng Trung Đông nó càng ngày nó càng phải nghiêm trọng hơn đúng không ạ? 그러니까 갈등이 정말 심화됐을 때 딱 평화 조약이 이루어져야 그게 의미가 생기는 겁니다. Tức là 그렇죠? khi mà cái sự mâu thuẫn giữa các nước Trung Đông đó nó lên một cái đỉnh điểm rồi thì lúc đấy đưa ra cái ký hiệp ước hòa bình nó mới có hợp lý đúng không ạ? 그걸 생각을 해보면 Khi mà nghĩ đến cái điều đó ạ, 진짜 주님 오실 날이 얼마 안 남은 thì thực sự 거예요. là cái ngày mà Chúa đến lại không còn lại bao lâu nữa ạ. 우리가 진짜 믿음이 있는가? mình 우리 có- 자신을 시험하고 확증해봐야 합니다. Mình thực sự có đức tin hay không thì chúng ta cần phải kiểm chứng lại và thử thách lại bản thân mình ạ. 우리가 우리 자신에게 속을 수가 있어요. Bởi vì chúng ta có thể tự lừa dối chính mình ạ. 많은 사람들이 구원받았다고 착각을 했다가 예수님 만났습니다. Chúng ta có thể 아니, 많은 사람들이 nhiều người có thể nhầm lẫn là mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi gặp Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님, Đức Chúa Giêsu ơi, 제가 주의 능력으로 귀신을 쫓지 않았습니까? con chẳng phải là con đã nhân danh Chúa làm nhiều phép lạ và được quỷ đó sao? 주님의 이름으로 많은 권능을 행치 안 Chẳng 했습니까? phải là con đã nhân danh Chúa để làm nhiều việc quyền năng sao? 그러니까 그들은요 구원받았다고 생각을 했던 거예요. Tức là những người đó họ nghĩ rằng là mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 뭔가 주님을 위해 했거든요. Bởi vì họ đã làm cái gì đó vì Chúa rồi ạ. 근데 예수님은 대답하시기를 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đáp lại là gì ạ? 나는 너희를 도무지 알지 못한다. Ta chẳng hề biết các ngươi bao giờ. 내게서 떠나가라. Hãy lui ra khỏi ta. 많은 사람이 그런 일을 겪을 거라고 얘기했습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rồi, nhiều người sẽ trải
trải qua cái đó. 그게 내가 되면 안 되잖아요. Nhưng mà mình mà lại trở thành một trong những người đó thì không được ạ. 회개하고 복음을 믿으라. Hãy ăn năn và nhận tin lành ạ. 여러분, 나에게 믿음을 통해서 나타나는 행함이 없다면 Nếu như mình không có cái đức tin được bày tỏ bằng hành động 진짜 하나님께 간절하게 기도하셔야 돼요. thì mình thực sự cần phải cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời ạ. 정말 확실하게 구원을 받고 주님 뜻 가운데 행할 수 있도록 회개하고 기도하셔야 됩니다. Mình nhất định cần phải ăn năn và cầu nguyện với Đức Chúa Trời để cho mình có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 믿음은요, 말씀을 잘 들어야 합니다. Và đức tin thì đến từ cái việc lắng nghe bài giảng chăm chú ạ. 자, 로마서 10장 Chúng ta mở sách Roma đoạn 10 ạ. 17절입니다. Đoạn 10 câu 17 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Như 그러므로 vậy, đức tin 믿음은 đến từ 들음에서 những điều 나며 người ta nghe, 들음은 mà người ta 그리스도의 nghe là 말씀으로 cái lời của Đấng 말미암았느니라. Christ được rao giảng. 예. 믿음이 어디서 나옵니까? Đức tin đến từ đâu ạ? 라는 질문의 답이에요. Đây chính là cái câu trả lời cho cái câu hỏi đó ạ. 믿음은 잘 들어야 됩니다. Đức tin là đến từ việc phải lắng nghe thật chăm chú ạ. 잘 듣는다는 것에도 많은 의미가 포함이 돼 있어요. Lắng nghe thật kỹ ở đây nó cũng chứa nhiều ý nghĩa khác nhau ạ. 간절한 마음으로요. Là nghe với cái tấm lòng khao khát ạ. 겸손한 마음으로요. Nghe với cái tấm lòng khiêm nhường ạ. 하나님께서 내게 주시는 말씀으로 듣는 거예요. Và nghe lời này như là lời mà Đức Chúa Trời phán với mình ạ. 지난주 말씀드린 것처럼요. 말씀을 대하는 태도가 현재의 삶을 결정합니다. Giống như tuần trước thầy đã chia sẻ đấy. Cái thái độ lắng nghe bài giảng của chúng ta sẽ quyết định lên cái hình ảnh hiện tại của chúng ta. 근데 현재의 삶은 영원한 삶과 연결이 돼 있거든요. Nhưng mà cái hình ảnh của đời sống hiện tại nó có liên kết với cái đời sống đời đời đấy ạ. 그러니까 말씀을 대하는 태도가 영원한 삶과 연결이 돼 있는 거예요. Thế nên là cái hình ảnh mình nghe lời của Chúa, nghe bài giảng đó nó liên kết với cái hình ảnh đời sống đời đời của mình ạ. 정말 마음을 열고 겸손한 마음으로 말씀을 들을 때에 믿음이라는 게 생깁니다. Khi mà chúng ta lắng nghe lời của Chúa với cái tấm lòng rộng mở và khiêm tốn như vậy thì thực sự là chúng ta sẽ có được đức tin ạ. 예. 그리고 또 우리가 믿음이 생기는 세 번째 방법은요. Và cái cách thứ ba để chúng ta có được đức tin là gì ạ? 순종함으로 하나님의 그 능력을 경험해야 돼요. Đó là chúng ta cần phải trải nghiệm được cái quyền năng của Đức Chúa Trời qua việc vâng phục ạ. 너희는 여호와의 선하심을 맛보아 알지어다. Hãy nếm thử và nhận biết Đức Giê-hô-va tốt đẹp dường bao. 시편 3편 Sách Thi Thiên đoạn 3 1절입니다. câu 1 ạ. 여기 시편 3편의 제목은요. Cái đề mục của Thi Thiên đoạn 3 này ạ. 다윗이 그 아들 압살롬을 피할 때에 지은 시. Là cái Thi Thiên của David sáng tác khi ông chạy trốn con trai mình là Absalom ạ. 그러니까 아들이 반역을 해서 이제 아버지 다윗 등에 칼을 꽂으려고 하는 겁니다. Từ lúc đấy là con trai của David là Absalom đã phản nghịch lại và đang cầm gươm để rượt đuổi David ạ. 그러니까 지금 피할 때, 도망갈 때에 다윗이 이런 기도를 했다는 거예요. Nhưng mà trong cái lúc mà đang chạy trốn như thế vậy thì David đã cầu nguyện ạ, như thế này ạ. 여기 시편 3편 3절입니다. Đoạn 3 câu 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 여호와여 주는 나의 Ngài là cái 방패시요 khiên trở 나의 che con, 영광이시요 Ngài là 나의 vinh quang 머리를 của con 드시는 và là đấng làm cho 자입니다. con ngẩng đầu lên. 그리고 5절에 Và trong câu 5 ạ. 내가 누워 자고 깨었으니 여호와께서 나를 붙드심이로다. Con nằm xuống và ngủ ngon giấc, con thức dậy vì Đức Giê-hô-va nâng đỡ con. 참 잠을 자기가 어려웠을 것 같은데요. Và có lẽ là trong cái hoàn cảnh đó thì rất khó để mà ngủ được ạ. 다윗이 얼마나 분했겠습니까? 화가 났겠습니까? Và David cảm thấy tức giận biết bao ạ. 또 다윗에게도 인간적인 두려움이 있었겠죠. Rồi David chắc là cũng có cái nỗi sợ về mặt con người ạ. 근데 어떻게 다윗은 자고 일어났을까요? Nhưng mà làm sao mà David có thể nằm xuống ngủ ngon giấc rồi thức dậy được ạ? 여호와여 주는 나의 방패시요. Vì Đức Giê-hô-va là cái khiên chở che con ạ. 인생 가운데 방패 되시는 그 하나님을 많이 경험했던 거예요. Đó là bởi vì ở trong cái cuộc đời của David đã trải nghiệm được nhiều về việc Đức Chúa Trời là cái khiên chở che mình ạ. 지금까지 다윗이 살아오면서 하나님 말씀에 순종함으로 하나님 뜻대로 살아감으로 하나님께서 함께 하셨던 그 능력을 경험했던 거예요. Cho đến ngày nay, trong lúc sống, David đã trải nghiệm được quyền năng của Đức Chúa Trời ở cùng mình bằng việc vâng phục lời của Đức Chúa Trời, bằng việc sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 다윗이 목자일 때에
lúc mà David còn là người chăn chiên ạ, 아버지 양을 찾아올 때요 사자와 곰과 싸웠을 때 하나님의 도우심을 경험했습니다. thì David đã được trải nghiệm cái sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời khi mà David đã chiến đấu với cả sư tử để giành lại chiên của cha mình ạ. 하나님을 모욕하는 골리앗 다윗이 화가 나서 그 골리앗을 죽일 때도 하나님의 도우심을 받았습니다. Rồi lúc mà David đánh với tên Goliath là cái kẻ đã sỉ nhục Đức Chúa Trời đó, thì David cũng đã đón nhận được cái sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 사울이 다윗을 죽이려고 쫓아올 때도요 하나님의 보호하심을 받았습니다. Rồi lúc mà David đã bị Saul truy đuổi như thế vậy ạ, thì David cũng đã nhận được cái sự bảo vệ của Đức Chúa Trời ạ. 다윗은 삶 가운데 하나님의 도우심과 능력을 많이 체험을 했어요. Tức là trong cái đời sống của mình thì David đã trải nghiệm được nhiều cái sự giúp đỡ và quyền năng của Đức Chúa Trời. 때문에 이번에도 하나님이 나를 도와주실 거라는 믿음이 있었던 겁니다. Vì thế nên là David có cái đức tin rằng lần này Đức Chúa Trời cũng sẽ giúp đỡ mình ạ. 왜냐하면 믿음으로 행했던 삶이 있었거든요. Bởi vì David đã có cái đời sống 믿음으로 행하던 삶. bởi vì David đã có một cái đời sống thực hiện bằng đức tin ạ. 여러분 우리도 믿음이 자랄 수 있는 방법이 뭐가 있냐면요. Thưa mọi người, cái cách để chúng ta có được một cái đời sống đức tin trưởng thành là gì ạ? 하나님 말씀에 순종해 보는 거예요. Đó là chúng ta vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ. 분명히 육신적으로 손익계산 따져보면 손해입니다. Nếu như mà xét về mặt thể xác thì chắc chắn là mình thấy là mình sẽ chịu thiệt hại ạ. 근데 믿음으로 해보는 거예요. Nhưng mà mình vẫn cứ thực hiện cái việc đó bằng đức tin ạ. 그러면 말씀대로 행했을 때 그 말씀대로 축복해 주시는 하나님을 경험합니다. Thế thì mình sẽ được trải nghiệm cái sự chúc phúc của Đức Chúa Trời khi mà mình làm theo vâng phục theo đúng như lời của Chúa. 그러면 야 정말 하나님께서 말씀대로 해주시네라는 믿음이 점점 생기는 거예요. Thế thì mình dần dần mình sẽ có được cái đức tin là thực sự Đức Chúa Trời là đấng làm ban cho theo đúng như lời Ngài đã hứa ạ. 네, 우리는요 믿음대로 살아야 돼요. Chúng ta cần phải sống bằng đức tin ạ. 믿음으로 살아야 돼요. Chúng ta cần phải sống bằng đức tin ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 네. 그럴 때 하나님이 기뻐하시고 하나님의 도우심을 받습니다. Khi như thế thì chúng ta sẽ làm đẹp lòng Đức Chúa Trời và nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지 아무것도 아닌 저희를 믿음으로 구원해 주심을 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con là những người chẳng là gì cả bằng đức tin. 저에게 믿음을 더하여 주시옵소서. Xin Chúa hãy ban thêm cho chúng con đức tin. 믿음의 선택을 삶 가운데 할 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt để trong đời sống chúng con có thể đưa ra sự lựa chọn của đức tin. 주님 앞에서 저의 삶을 바로 볼 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể cho Chúa thấy được cái hình ảnh đời sống đức tin của chúng con đúng đắn trước mặt Chúa. 그래서 저희 모두가 주님께 인정받는 믿음을 가질 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để tất cả chúng con đều có thể mang theo một cái đức tin được Chúa công nhận. 전도 집회를 앞두고 전도하는 모든 발걸음에 그 손길에 함께하여 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng với bước chân cũng như là những cái anh chị em của chúng con, những người đang đi truyền giảng cho những linh hồn mới để dẫn dắt đến hội thảo sắp tới. 이번 한 주도 주님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt chúng con để trong tuần mới này chúng con có thể sống trong ý muốn của Chúa. 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.